Kính thưa quý vị và các bạn, hôm nay Hùng Nguyễn trở lại chương trình cùng với cái mục đích là đọc những cái comment của chương trình Nước Việt với tôi và về những cái góp ý của quý vị và các bạn. Song song theo đó thì Hùng Nguyễn cũng tương tác với những cái chương trình khác, nên cũng có vào đọc comment để mà tìm hiểu thêm cái ý kiến của các bạn như thế nào về những cái tâm tư, cái tình cảm, rồi hoặc là có những cái gọi là đối nghịch để chúng ta có thể là đưa ra những cái thông tin cho nhau. Nhiều khi cũng phải dùng những cái lời lẽ hơi là gắt gỏng hoặc cao có, gắt gỏng cao có, hoặc là xúc xỉm nhau thì cũng rất là khó nghe. Nhưng mà Hùng Nguyễn thì cũng nghĩ rằng đó là những cái điều kiện để cho làm chi, để cái người Việt mình khắp nơi tìm hiểu lẫn nhau. Bởi vì đất nước chúng ta thật là rắc rối mà trải dài ra qua một cái thời kỳ chiến tranh rất là dài. Mà cái cuộc sống của tôi thì nó trải dài gần như là chỉ được hòa bình yên ấm là sau cũng nhiều năm. Thì thành đi cái sự ảnh hưởng đó, cái sức ảnh hưởng đó thì tôi nghĩ là nếu mà các bạn mà sinh sau năm 1975 thì có thể là cũng còn thiếu những cái thông tin. Cho nên cái điều kiện mà hiểu biết về cái chế độ Việt Nam Cộng Hòa thì cũng không có, các bạn cũng không có điều kiện, hoặc là các bạn cũng đã từng nghe những cái tuyên truyền hoặc là những cái học tập của mình, những cái chương trình học tập của mình, thành đi một cái chế độ mà gọi là đối nghịch lại với cái chế độ cộng sản. Thì dĩ nhiên là trong quá khứ thì Việt Nam Cộng Hòa thì cũng đã thua cái trận chiến tại Việt Nam do hai cái khối, một là khối tư bản chủ nghĩa và một là khối cộng sản chủ nghĩa. Thì hai khối đó lại dùng cái nước Việt Nam của chúng ta để làm thành một cái chiến trường đó. Thì cũng như anh Hoàng Duy Hùng đã nói những cái clip trước là họ dùng cái chiến trường, họ dùng cái đất nước Việt Nam để làm chiến trường để chi, để những cái có bom đạn. Người Mỹ họ còn sau cái chiến tranh thế giới thứ hai thì những cái bom đạn cũng còn rất là nhiều, bởi vì họ phải đem tiếp tục để gây chiến tranh với những nước khác đó. Tại vì thì nếu mà nói cái thu nhập chính của cái đất nước Mỹ, của cái người Mỹ là về khí tài quân sự và buôn bán khí tài quân sự, thì cái đó là nó cũng làm cho cái đất nước do một cái gọi là những cái tập đoàn. Nước Mỹ thì cái vấn đề mà sản xuất vũ khí hay này kia thì không, là có những cái tập đoàn rất là lớn. Thì những cái tập đoàn đó thì đóng thuế cho chính phủ Mỹ một năm rất là nhiều tiền. Thành đi những cái tập đoàn mà về sản xuất về vũ khí thì nó rất là mạnh đó. Thành đi từ cái chỗ đó thì khi mà Mỹ đi tới đâu thì nói mà có nghĩa là ban giao làm ăn kinh tế, hoặc là này kia, thì cái sự mà khó khăn, nếu mà không được thuận thảo, không được cùng chiến tuyến thì nó cũng dễ dàng xảy ra chiến tranh. Mà tiềm lực quân sự của Mỹ thì theo các bạn cũng đã biết rồi, bây giờ thì tiềm lực quân sự rất là lớn đó. Thành đi mới có cái vấn đề là chiến tranh tại Việt Nam đó. Thành đi các bạn biết là tại sao mà sau cái năm 1954, sau cái hiệp định Geneva thì Việt Nam mình bị chia cắt, chứ thật sự ra là không có ai mà muốn chia cắt hết. Nhưng mà bị sao, cũng bị về những cái chủ nghĩa
do cái chủ nghĩa cộng sản trên quê hương miền Bắc và cái chủ nghĩa tư bản, không phải là tư bản mà gọi là Cộng hòa, thì nó lại nằm ở trên quê hương miền Nam. Thì thành đi từ đó thì đất nước Việt Nam bị chia cắt từ năm 1954, chứ trước đó thì đâu có chia cắt đâu, phải không? Thành đi từ chỗ đó thì tôi cũng với một cái chút hiểu biết của mình, tại vì thực sự ra là thời gian Việt Nam Cộng Hòa thì tuổi tôi cũng còn là học sinh, mới học sinh cấp 1, cấp 2 thôi đó. Thành đi nhưng mà chúng tôi cũng là có cái sự ảnh hưởng rồi, trong đó gia đình chúng tôi thì cũng sống ở một cái quận hiện bây giờ gọi là quận Long Thành. Thì quận Long Thành thì cũng chúng tôi cũng sống ở ngoài thành thị. Thành đi từ chỗ đó thì gia đình chúng tôi dĩ nhiên là nếu mà hồi xưa mà nếu mà gia đình mà thường thường sống ở ngoài thành thị á, thì thường thường theo chế độ Cộng hòa, theo Việt Nam Cộng hòa. Nhưng mà cách nhà tôi khoảng chừng 5-7 cây số thôi, 10 cây số trở lại thôi, thì cũng có những cái người đang sống ở trong cái vùng gọi là những cái vùng gọi là hồi xưa thì trước Việt Nam Cộng Hòa thì trước 75 thì gọi là những cái vùng Việt Cộng. Thành đi cách đó cũng khoảng chừng vài cây số thì đã là vùng có Việt Cộng rồi. Thành đi thanh niên ở đó, cái người dân ở đó thì thường thường phải theo Việt Cộng thôi. Cái đó là nó rõ ràng như vậy. Thành đi hôm nay tôi không đọc những cái bài của anh Hùng với anh Nam Sơn trong cái chương trình Nước Việt nữa, mà bởi vì cái đó thì nó cũng bình thường quá, tại vì tất cả các bạn đặt những cái câu comment cho cái chương trình của anh Hùng với anh Nam Sơn thì nó cũng còn rất là đơn giản. Thì tôi nghĩ là nếu mà được mà qua bên cái chương trình này đó thì sẽ sôi động hơn. Thành đi từ đó thì tôi cũng mời các bạn nên vào thăm trở lại cái clip mà do tôi tham gia cũng làm khảo sát của Direct Phạm, là chương trình Nửa Vòng Trái Đất. Tôi cũng có diện kiến với anh ấy, rồi cũng có đưa ra một vài lời phát biểu. Do cái gọi là cái hiểu biết của tôi, tôi cũng có những cái mong mỏi thế này thế kia. Thành đi cái thời gian này là thời gian cũng đang nóng bỏng về những cái thông tin ở trên mạng, thông qua cái vấn đề nhất là cái hội nghị RI20, rồi kế đó là cái chuyện mà chuyến gặp gỡ mà giữa ông Trump với ông Kim Jong-un. Thành đi tôi thì ước ao, thành đi tôi đang ở Mỹ, thì thành đi tôi sống với người Việt Nam Cộng Hòa rất là đông đó. Thành đi từ đó tôi mới có những cái ước ao, mặc dù giờ thì ai cũng biết rồi, cái chế độ Việt Nam Cộng Hòa thì chế độ đã đi vào vĩ vãng rồi, cũng là thời quá khứ rồi. Nhưng tôi muốn nói tới con cái của họ, chứ tôi không có nói họ, tại vì thật sự ra thì chế độ đó thì bây giờ nó cũng đã đi vào vĩ vãng. Các bác, các chú rồi này kia Việt Nam Cộng Hòa thì bây giờ nếu mà cấp lãnh đạo thì cũng đã 80 mấy, 90, có người 90, thì một số đã mất hết rồi thì cũng không còn ai nhiều. Thì cái đó là thành phần lãnh đạo của Việt Nam Cộng Hòa. Những cái người cấp tướng, cấp tá ngày xưa của Việt Nam Cộng Hòa thì phần đông là đã mất hết rồi. Thành đi nếu mà nói về cái vấn đề đó thì bây giờ còn cái cấp kế đó, thì cấp kế đó thì cũng phải 80 mấy. Thì 80 mấy thì nghĩ là sức khỏe của họ cũng không còn cho phép họ tham gia với chính trường nữa. Nhưng mà tôi nói ở đây thì tôi muốn nói về cái vấn đề là hậu duệ của Việt Nam Cộng Hòa. Thì các bạn nên nhớ, thì cái đó là tôi nhấn mạnh. Tại sao tôi muốn đề cập về vấn đề hậu duệ của Việt Nam Cộng Hòa? Tại vì hậu duệ Việt Nam Cộng Hòa thì trong đó cũng có tôi, trong đó cũng có tôi ở trong đó. Thành ra tôi muốn nói về tôi, cũng như Hoàng Duy Hùng cũng là hậu duệ của Việt Nam Cộng Hòa. Thì chúng tôi muốn nói về những cái người hậu duệ của Việt Nam Cộng Hòa. Các bạn vào đây tương tác thì cũng đang nói chuyện với chúng tôi, là cũng đang nói chuyện với hậu duệ Việt Nam Cộng Hòa. Hoặc là những cái chương trình mà các bạn tương tác ở bên Cali, thì các bạn vào nói chuyện thì các bạn cũng tương tác với những cái người con cái của chế độ Việt Nam Cộng Hòa. Bây giờ để trở lại đọc cái comment nằm ở trên cái trang của Nửa Vòng Trái Đất, thì các bạn hãy vào đây để xem một cái clip
Mà ngày hôm qua tôi cũng có nói chuyện với ở trên nửa vòng trái đất, thì các bạn đã xem được, cũng gửi cho tôi những cái comment. Phần đông thì rất là gọi là cay đắng. Nhưng mà tôi thấy là cũng vui vẻ, là tại sao các bạn, tôi nghĩ là các bạn có thể là viết ra những cái comment đó, thì khi tôi đọc thì tôi cũng nghĩ ngay là các bạn có thể là trẻ hơn tôi, nhỏ tuổi hơn tôi, cũng có thể là không sống qua cái thời kỳ đó, hoặc cái thời kỳ Việt Nam Cộng Hòa, thì các bạn ở miền Bắc thì các bạn cũng không có hiểu nhiều. Tại vì ngoài cái vĩ tuyến 17 đổ ra là chế độ xã hội chủ nghĩa theo phía miền Bắc, thì các bạn không hiểu về cái Việt Nam Cộng Hòa là thế nào. Chỉ có những cái người mà sau vĩ tuyến 17 là từ Quảng Trị, Đông Hà, còn Đông Hới thì đã nằm bên gọi là bên vĩ tuyến 17 là đã nằm ở bên có nghĩa là Đông Hà, Đông Hới thì kế bên nhau, nhưng mà Đông Hà đó thì nằm là Việt Nam Cộng Hòa, nhưng mà ngày xưa đó chứ không phải bây giờ, tôi nói là trước 75. Còn Nông Hới là kế đó, nhưng mà lại nằm bên phía gọi là bên phía nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa. Thành đi bây giờ thì tôi đọc những cái khảo sát ngày hôm qua, thì có những cái khảo sát thì tôi cũng muốn trình bày lên đây cho các bạn biết về cái khảo sát đó. Xin lỗi quý vị. Và cũng để cho các bạn hiểu thêm về tôi. Tôi thì sao thì tôi nói như vậy, chứ tôi không có thể khéo tay, khéo ăn, khéo nói, mà cái này là do cái suy nghĩ. Thành đi có thể là làm phiền lòng các bạn, nhưng mà mong rằng những cái lời nói cái này là thật tâm của tôi, thì tôi nói ra. Nếu mà cái điều kiện hiểu biết của chúng ta mà nó còn ngăn trở, thì mong rằng thì các bạn cũng thông cảm với nhau. Trên thế giới, số một trên thế giới này, và đã biết cách như là tiến lui để mà giải quyết cái căng thẳng về vấn đề là phi nhạt Đây là phi cái hạt clip của nhân hóa ông bán đảo Triều Tiên. Thì dĩ nhiên là nếu mà mong muốn mà nó xảy ra nhanh, được thỏa thuận với nhau nhanh á, thì thật sự ra là ông Trump ông không có đặt ra nhiều cái plan như vậy. Nhưng mà tại vì người Mỹ người ta cũng đã dự đoán rằng là có nghĩa là chơi với những cái nước cộng sản rất là khó, là đi từ chỗ đó thì ông ta cũng có đặt ra những cái plan, thì cũng thông qua những cái plan mà ông ta đặt ra như vậy á, thì có nghĩa là tôi nghĩ là nó cũng đang đi vào quỹ đạo. Dĩ nhiên thì vấn đề mà ban giao giữa hai nước để mà xóa bỏ cái vũ khí hạt nhân, hoặc là để giúp cho đất nước Bắc Hàn phát triển, cũng với mục đích là để cho Bắc Hàn với Nam Hàn để mà gọi là giống như là trở thành thống nhất, thì cái đó thực sự ra nếu mà nói đúng ra thì nó rất là tốt. Thì tôi nghĩ thì không sớm thì muộn thôi, thì tôi nghĩ là điều kiện này thì nó cũng sẽ xảy ra. Thì tôi nghĩ chắc cũng phải 1-2 lần nữa, chứ còn lần thứ 3 này thì dù có tốt đẹp đi nữa cho cái lần gặp thứ 3 này, nhưng mà thật sự ra này nó cũng còn có những cái kiểu, cũng còn có nhiều cái quan trái mà đã đất nước Bắc Hàn cũng đã nhiều đời nhiều kiếp đã với đất nước Mỹ và hai cái chính quyền cũng đã đắng cay về trong quá khứ. Tôi chỉ có một cái thầm ước ao là làm sao mà thông qua cái vấn đề mà tại sao người Mỹ họ phải lo, họ đi bắt tay cho người Bắc Hàn để mà lo cho mấy người Nam Hàn như vậy. Nhưng mà tôi có một cái suy nghĩ ở tại sao đáng lẽ là người Mỹ họ cũng nên giúp cho cái người Việt Nam Cộng Hòa và cái người mà Cộng sản cũng nên bắt tay như vậy chứ. Tại vì tôi nghĩ thực sự ra thì nếu mà người Việt Nam Cộng Hòa mà người Cộng sản mà được bắt tay như vậy thì đất nước Việt Nam sẽ bùng lên phát triển một cách rực rỡ. Tại vì sao? Tại vì thực sự ra thì theo tôi tìm hiểu theo cái thiện ý của tôi, theo cái suy nghĩ của tôi đó, thì cái người Việt Nam Cộng Hòa sau khi mà sau 75 thì gọi là mất nước, rồi mất chế độ, mất này mất kia đó, thì do cái gì? Do người Mỹ họ kết hợp với người Trung Quốc vào năm 72, 73 gì ở bên ông Kissinger thì phải đã bỏ rơi cái gọi là cái chính quyền Việt Nam Cộng Hòa, Việt Nam.
chào Lâm Rồi từ Thanh, đó mới từ chào đó mới Phước chấm dứt Nguyễn, cái cuộc chiến tranh Việt Nam. Thì thật Phương sự ra cái sĩ Phạm, quan, cái người sĩ quan quân lực Việt chào Nam Cộng Hòa thì cái đau Đặng đáu của Văn người ta Thúy, thì cái Thúy mất Văn nước là Đại. một, nhưng mà cái đau là cái đau gì, là bị chính quyền bị bỏ rơi. Thì bây giờ thì tôi nghĩ là cũng có nhiều điều kiện, thì cũng có thể là Mỹ cũng có thể là, tại vì trong cái vấn đề bàn giao giữa Mỹ và Việt Nam, sau cái chiến tranh Việt Nam thì Mỹ cũng là người thua trận, nhưng mà cái gọi là cái đền bù chiến tranh Việt Nam thì Mỹ cũng chưa. Đó, nên là như tôi nghĩ là nếu mà được điều kiện này, mà để cho vừa Việt Nam Cộng Hòa mà vừa người cộng sản mà được hai bên mà để mà bắt tay, mà được người Mỹ đứng ở giữa để mà kéo ra, mà để cho hai bên bắt tay với nhau á, thì tôi nghĩ rồi cũng kiếm được chút đỉnh về gọi là bồi thường chiến tranh Việt Nam, vì cái tác nhân của cái chiến tranh Việt Nam là do người Mỹ tạo ra cho đất nước Việt Nam, mà tới nay là 40 mấy năm rồi. Mặc dù chiến tranh đã qua đi, nhưng mà cái tinh thần của người Việt Nam cũng giữ cái chế độ, hai chế độ thì cũng chưa có hàn gắn. Cũng giống như bên Bắc Hàn, tôi nghĩ là ông Trump thì ông có thể làm được cho Bắc Hàn vì điều kiện hạt nhân, nhưng mà thực sự cái đó thì tôi nghĩ nó không có khó. Nhưng mà cái điều kiện mà làm cho Việt Nam Cộng Hòa và làm cho Việt Nam Cộng sản nè, để cái người Việt Nam mà nắm tay nhau, thì tôi nghĩ người Việt Nam chúng ta nên nghĩ tới cái điều kiện làm sao mà để cho người Mỹ, ta đứng ra vô để mà người ta có thể là giúp cho cái người Việt Nam mình xích lại gần nhau được, thì cái đó mới hay. Tại thời buổi này thì tôi thấy Việt Nam Cộng Hòa cũng rất là thích người Mỹ, mà người cộng sản thì cũng rất là thích người Mỹ. Thành đi người Việt Nam hình như ai bây giờ ai cũng thích người Mỹ hết. Mà nếu mà người Việt Nam Cộng Hòa và người cộng sản mà kết hợp lại bằng cái sự mà bắt tay với người Mỹ vào nữa, thì những cái con cái hậu vệ Việt Nam Cộng Hòa là những cái gọi là những cái nhân tài của đất nước. Nếu mà được hòa quản như vậy thì đất nước Việt Nam sẽ bùng lên phát triển, tôi nghĩ là sẽ rất là mạnh. Thành đi cái đó là cái tôi mong, chứ còn cái ông Trump với cái ông Kim Jong Un đó thì có thành công hay không thì tôi nghĩ là cũng phải một vài lần nữa, chứ nó không có nhanh được như là chúng ta mong đợi. Phải nói Các bạn đã nghe được những cái câu nói tôi nằm ở trên cái của cái bên nửa vòng trái đất, phải không? Thì để đọc qua những cái comment này thì tôi đầu tiên thì tôi sẽ đọc vào những cái comment mà được đọc rất là vui và cũng rất là cay đắng, nằm ở trên cái trang khảo sát của Nửa Vòng Trái Đất. Thì mời các bạn vào xem ở bên trang Nửa Vòng Trái Đất. Đầu tiên tôi chỉ kiếm những cái comment mà nó đụng và nó chạm với nhau thôi, nói về tôi thôi, chứ tôi không có đọc những cái comment khác, bởi vì các bạn cũng đừng có lo mà mất thời gian nhé. Câu đầu tiên thì các bạn nghe ngay. Đây là cái câu mà đâu rồi, đây Phong Tô Hoài có nói rằng Hùng Nguyễn, Việt Nam Cộng Hòa còn là một chế độ để đại diện cho chính thể nào không mà đòi Việt Nam bắt tay? Và anh ta có chấm hỏi, đây là câu hỏi. Ô, nhầm lẫn quá rồi Hùng Nguyễn. Giờ đây người Việt ở hải ngoại là một bộ phận không thể tách rời của người Việt Nam. Nhà nước Việt Nam đã tạo mọi điều kiện tốt nhất để họ hòa nhập lại với người dân trong nước mà họ không muốn. Họ chỉ phá hoại, các ông bên đó bớt nhầm lẫn đi. Đấy, câu này thì tôi nghe rất là thấm thía. Thật sự ra thì nhà nước đã đưa ra cái nghị quyết 36, thì tôi không có nhớ rõ là năm nào, nhưng mà tôi biết là cũng rất là lâu. Thực sự ra cái vấn đề mà Việt Nam Cộng Hòa, dĩ nhiên là bây giờ thì khi mà những cái người mà sống ở Mỹ thì các bạn cũng biết rồi, có những cái thành phố ở Cali giống như thành phố Westminster, Orange County, thí dụ như những thành phố, có nghĩa là những cái thành phố người ta còn mệnh danh như Bonsa đời này kia, thì người ta còn mệnh danh là những cái thủ phủ của người Việt tị nạn.
Mà tại sao lại có cái chữ người Việt tị nạn? Để thành đi cái đó là nó cũng có nghĩa là vì người ta phải ra đi rời khỏi đất nước bằng cái gọi là cái chế độ chính trị, nên mới gọi là chữ tị nạn, phải không? Nhưng mà thôi, cái chuyện đó là chuyện buồn, tôi không muốn nói tới. Nhưng mà giờ tôi muốn nói chuyện vui. Chứ còn cái chuyện buồn, cái chuyện mà tị nạn, chuyện vượt biên vượt biển thì nghe nó đau buồn quá. Cũng đem lại cái chết chóc, rồi cũng đem lại cái buồn bã cho cái đất nước của chúng ta. Thì tôi muốn mình tìm những cái vấn đề mà gọi là hay ho hơn, vui vẻ hơn, để tại vì mình muốn tìm hiểu nhau mà. Thật sự là chính phủ cũng có cái nghị quyết 36 là đưa ra đây cũng rất là nhiều năm. Tôi nghĩ là chắc phải mười mấy năm, tôi không nhớ rõ lắm. Tại vì có thể là nghị quyết 36 đưa ra lúc đó tôi còn ở bên Việt Nam. Tôi còn ở bên Việt Nam nữa. Thành đi tôi không có hiểu, tôi cũng mới sang Mỹ từ năm 2007 thôi. Có nghĩa là cũng sống tròn trề ở Mỹ 12 năm thôi. Thành đi nếu mà các bạn chửi tôi là này kia thì cái đó cũng vui thôi. Chứ thật sự là tôi là người cả hai chế độ. Tôi có quyền chứ, phải không? Tôi cũng là người của chế độ Cộng sản, là tôi cũng là người chế độ Cộng Hòa. Chứ tôi đâu phải, tôi có quyền chứ. Cái đó cái tư tưởng của tôi ha. Thì không có ai mà có thể mà cản ngăn được cái vấn đề đó hết. Ngoài trừ là những cái người mà gọi là không hiểu biết, phải không? Thì để trở lại thì tôi cũng muốn nói về cái vấn đề là những cái người mà gọi là Việt tị nạn. Thì thực sự ra thì trước đó là vào những cái năm bắt đầu là những cái năm 78, có nghĩa là từ 75 là đã có người đi ra nước ngoài bằng đường biển, bằng đường này đường kia. Nhưng mà từ rộ lên là từ những cái năm 78, 79 và về sau này tới năm 91, 92. Có nghĩa là lúc đó mới đóng cửa tất cả các đảo, là không có cho người Việt đi vượt biên ra nữa. Thì lúc đó là mới là giảm đi cái số lượng mà người Việt Nam đi vượt biên. Tại vì khi mà đi vượt biên qua một cái nước Mỹ hoặc qua một cái nước nào đó thì phải qua một cái nước, có nghĩa là người ta gọi là nước thứ ba. Thành đi là khi mà mình vượt biên ra, người ta đâu biết mình là ai đâu. Thành đi phải có những cái nơi tập trung và phải giải quyết hồ sơ lý lịch rồi này kia, có nghĩa là phải ở những cái trại tập trung như vậy. Thí dụ như những trại tập trung đó thì các bạn cũng biết rồi, đó là của Malaysia, rồi của Philippines, kể cả của Thái Lan, nó cũng có những cái trại tập trung do người Việt mà phải đi vượt biên. Thì từ đó thì cái cộng đồng người Việt tập trung rất là cao rất là đông ở tại Hoa Kỳ, nhất là tiểu bang Cali. Ở trong đó có những cái tiểu bang mà tiểu bang Cali là một là trong những tiểu bang mà đông người Việt nhất. Thì cái thành phần của người Việt ra đi đó, có nghĩa là không phải là người Việt là hễ mà cứ ra đi nước ngoài vậy là Việt Nam Cộng Hòa hết. Đó. Tại sao? Thí dụ như người Việt ra đi thì cũng có những cái gia đình người Việt hồi xưa là người ta cũng có theo Việt Cộng vậy. Chứ không phải là chỉ có người Việt theo cái chế độ Việt Nam Cộng Hòa. Thành đi từ đó thì tôi nghĩ cái vấn đề mà cái Cộng sản với cái gọi là cái Việt Nam Cộng Hòa nó không có khác đâu. Tại vì sao? Một cái chế độ thì nằm ở miền Bắc Việt Nam, rồi một cái chế độ nằm ở miền Nam Việt Nam. Nhưng mà chúng ta đang nói đây là chúng ta đang nói về người Việt Nam, chứ chúng ta không có nói về chế độ. Thì tôi cũng muốn nói chuyện với các bạn là nói là sao? Nói chúng ta nên tôn trọng nhau, nên chơi với nhau, nên kết thân với nhau bằng cái gì? Bằng cái tình người Việt với nhau, chứ không phải là bạn rồi không lẽ giờ tôi chỉ kết thân với người theo chế độ Việt Nam Cộng Hòa thôi sao? Nhưng mà người Việt Nam thì theo nhiều chế độ. Thí dụ như ở Mỹ thì người ta lại còn theo chế độ Cộng Hòa của Mỹ, hoặc là chế độ Dân Chủ của Mỹ nữa. Thành đi người ta có nhiều đảng phái, người ta theo rất là nhiều đảng phái. Người Việt ở Mỹ cũng theo rất là nhiều đảng phái. Cũng như người Việt Nam thì hiện giờ các bạn ở trong nước thì các bạn theo đảng Cộng sản. Nhưng mà cái người Việt Nam ở ngoài nước thì có những cái đảng này đảng kia, nó rất là nhiều đảng. Thì các bạn theo những cái trang thông tin thì các bạn biết rồi. Người Việt rất là nhiều đảng, nhưng mà cái đảng mà có nghĩa là đương cai trị đất nước Việt Nam hiện bây giờ là Đảng Cộng sản Việt Nam. Thì thành đi từ đó tôi mới muốn giải thích cho các bạn thêm những cái phần mà gọi là lý luận, để làm chi? Để các bạn cảm thấy cái chuyện đó là nó cũng là tăng thêm cái phần hiểu biết cho mình, để cũng bớt cái phần mà cay đắng nhau. Thì tôi thấy bạn này viết như vậy thì bạn này hỏi tôi thì cái chính thể Việt Nam Cộng Hòa còn hay không mà đòi bắt tay. Thì tôi cũng nói thẳng là bây giờ thì
Thì chế độ Việt Nam Cộng Hòa, cái chính thể Việt Nam Cộng Hòa thì không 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 có thấy mà hiện diện ở Việt Nam nữa, nhưng mà cũng vẫn lấp ló đâu đó ở Mỹ. Tại sao? Tại vì bây giờ cái lực lượng mà gọi là gì con cái của những người hậu duệ Việt Nam của người Việt Nam Cộng Hòa rất là lớn, rất là mạnh, mà rất là đầy đủ những cái nhân tài trong mỗi lĩnh vực ở tại đất nước Hoa Kỳ. Vì sao mà có được cái lực lượng đó thì các bạn cũng biết rằng từ năm 1989 80 mấy đó thì có cái vấn đề HO, là cái viện mà ra đi mà chỉ chỉ là người mà sĩ quan của quân lực Việt Nam Cộng Hòa sau khi học tập cải tạo từ 5 năm mới được là chính phủ Mỹ xét cho đi gọi là đi qua bên Mỹ định cư. Thành đi từ đó thì các bạn biết có hàng trăm ngàn người theo chế độ Việt Nam Cộng Hòa sống ở trong những cái trại tù gọi là trại cải tạo, được tha bổng, được tha về, rồi từ đó thì mới được là đi sang Mỹ để đoàn tụ. Thì các bạn biết rằng tại sao những cái thành phần đó nó trở thành những thành phần nhân tài không? Đó, có nghĩa là mình phải có nguyên nhân để mình ca ngợi về họ. Thì tại vì ngày xưa đó thì những cái năm mà chúng tôi đi vào đại học là những cái năm 82, 81, 82, 83, thì những năm đó là những cái lứa tuổi của bọn tôi để đi vào đại học đó, thì thật sự là một á, là bị vấn đề lý lịch, có nghĩa là không được đi học. Tại vì sao? Tại vì con của sĩ quan ngụy hoặc là ngụy quân, ngụy quyền, thành đi chúng tôi không có được đến trường, có nghĩa là kể cả xin vào cao đẳng cũng không được. Tại vì cái đó là chế độ lý lịch, thì các bạn biết là khi mà cái lý lịch của mình thì phải xác minh lý lịch, thì các bạn phải biết về địa phương mà xác minh lý lịch. Mà về địa phương xác minh lý lịch thì gia đình mình hồi xưa làm cái gì thì người ta phải xác minh cái đó. Nhưng mà cái đó là cái tiêu chuẩn để được chọn vào đại học đó, để chọn vào được đi học thôi, chứ không phải là cái gì được thi vào đại học. Thì thật sự cái lứa tuổi chúng tôi là lứa tuổi mà không được đi vào những cái trường đại học đó. Thì chúng tôi chỉ được học là sau đó là cũng ít nhiều là cũng phải 5-7 năm sau, thì lúc đó chúng tôi lớn rồi. Chúng tôi phải học bằng cách này, học bằng cách kia. Chứ thật sự cái lứa tuổi chúng tôi là chỉ có những cái người bạn bè chúng tôi thì cũng có những cái người đi vào đại học được, là tại vì sao? Tại vì gia đình của họ thì hồi xưa thì cũng sống trong những cái vùng gọi là những cái vùng mà nơi đó có những cái người mà hoạt động cách mạng, Việt Cộng, ở những cái vùng gọi là những cái vùng mà không phải là ngoài thành thị, thì họ được ưu đãi hơn. Cho dù họ học thì cũng như chúng tôi thôi, nhưng mà lại được ưu đãi, được đi vào đại học. Còn chúng tôi thì là con cái của ngụy, thì con cái của gì? Con cái của sĩ quan Việt Nam Cộng Hòa, thì chúng tôi không được đi học. Đó, thì cái đó là cái. Bởi vì từ đó thì con cái Việt Nam Cộng Hòa khi đến Mỹ thì các bạn biết đầu tiên là người ta nghĩ ngay đến vấn đề đi học. Đó, thành đi từ cái chỗ mà các bạn biết rồi, ở một cái xứ sở văn minh, mà nếu mà bạn mà không đi học đó thì là một vấn đề thiệt thòi. Tại vì cái vấn đề học hành ở tại Mỹ á, thì nó là một cái gì? Cái chuyện học hành ở Mỹ là nó là một cái gọi là phúc lợi xã hội. Nếu nói đúng ra nó là một cái phúc lợi xã hội. Tôi cho anh 600%, có nghĩa là người ta có thể là cho mình 6 năm tiền học. Nó gọi là 600%, có nghĩa là mỗi người được nhận 6 năm tiền học. Anh mà học tới 6 năm mà anh không xong đại học, anh học tới năm thứ 7 là anh trang trải. Anh đã nhận hết rồi. Ai mà chưa nhận đủ 6 năm thì cứ tiếp tục nhận. Còn ai mà nhận đủ rồi thì tự mượn mà đi học. Ví dụ như vậy. Thì tôi mới có những cái điều kiện, thì từ đó thì con cái Việt Nam Cộng Hòa mới được đi học. Thì thật sự rồi con cái Việt Nam Cộng Hòa lúc đó mà qua Mỹ thì tôi nghĩ là cũng lứa tuổi chắc cũng khoảng chừng 20 mấy rồi. Nhưng mà người ta đều đi học. Hoặc là những lứa đàn em sinh sau này thì cũng được đi học. Thì các bạn biết rằng những cái bạn đó, những cái người mà con cái hậu duệ của Việt Nam Cộng Hòa như vậy đó, thì người ta mới là những cái người thành công. Tại vì khi mà sang Mỹ thì các bạn biết được đi học, thì ai mà được đi học thì phần đông thì cái tỷ lệ thành công nó rất là cao. Thì có những cái người nằm trong những cái thì các bạn biết rồi, khi mà Tổng thống Obama
Về Việt Nam thì các bạn cũng thấy có một cái cô mà đi theo làm chính sách cho Tổng thống Obama, cũng là người Việt Nam mà nằm ở trong Nhà Trắng thì các bạn biết. Hoặc là trước đây một vài tháng thì có một cái người cũng phụ nữ thôi mà đã đóng hai chiếc hạm đội mà theo cái gọi là cái công nghệ mới, cái kỹ thuật mới cho Mỹ đó. Cái đó là phụ nữ thôi đó. Rồi thêm thì các bạn cũng biết là gọi là khoa học gia Dương Nguyệt Ánh cũng là phụ nữ. Các bạn thấy không, phụ nữ mà qua bên xứ Mỹ mà còn giỏi như thế thì các bạn biết đàn ông mà hậu vệ của Việt Nam Cộng Hòa qua Mỹ thì còn giỏi thế nào nữa. Thì cũng có những cái người bây giờ thì các bạn biết rồi, như tướng Lương gì đó, rồi những cái người mà gọi là nắm hạm đội hoặc là nắm những cái này là kia đang ở trên Thái Bình Dương, Lương Xuân Việt, thiếu tướng Lương Xuân Việt, thí dụ vậy. Cái đó là hậu vệ của Việt Nam Cộng Hòa. Thành đi tôi mới liệt kê ra một cái số người. Và tại Houston, Texas này thì các bạn biết bây giờ chúng ta có thể dùng computer mà nó được nhanh nhạy như vậy là trong đó có cái sự góp sức của người Việt Nam. Cô ấy tên là Lê Kim Loan gì đó, tôi nhớ thì cũng bằng cỡ tuổi tôi thôi. Thì cô ta là người mà chế tạo ra cái gì, có những cái bằng phát minh mà rất là tốt, rất là hay, rất là thay đổi. Ngày xưa khi mà các bạn biết computer thì cái cây memory thì các bạn biết cái cây RAM hồi xưa nó to lắm. Điện thoại di động nó có chút xíu vậy thôi nhưng mà nó chứa lên hàng gig, 16 gig, 32 gig, 64 gig. Bạn thấy cái lượng thông tin nó chứa trong một cái bằng cái đầu móng tay thôi mà nó lớn lao như vậy thì tôi nghĩ là cái công lớn là do gì? Do những cái bằng sáng chế của Lê Như Loan hay Lê Kim Loan gì đó. Từ đó thì nó tạo ra những cái phát minh khác, cũng từ những cái gọi là những cái bằng sáng chế của cô ấy. Thì đó là người Việt Nam. Tôi mới nói về phụ nữ Việt Nam thì các bạn đã biết rồi, cái người phụ nữ Việt Nam thôi thì là con cháu của hậu vệ của Việt Nam Cộng Hòa. Đấy, đó thành đi tôi mới là liệt kê ra một số người để chi, để các bạn tìm hiểu thêm về họ. Tại tôi biết rằng cái thông tin này thì cũng có thể là các bạn đã đọc rồi, hoặc là chưa đọc, hoặc là không có để đọc. Tôi chỉ ngại là các bạn không có để đọc thôi, chứ còn chưa đọc thì các bạn có thể đọc. Thì bây giờ tôi trở lại vấn đề thì một chút xíu là vấn đề về cái vấn đề mà tôi nói cái sự mà tôi đọc lại những cái comment ở trên đó rồi tại tiếp tục hầu chuyện các bạn tiếp nhé. Bây giờ tôi trở lại cái khung của mình thì rất là nhiều cái comment các bạn bỏ lên đây, nhưng mà các bạn thông cảm cho tôi đọc những cái câu mà nói chuyện ở bên cái trang bên khảo sát của nửa vòng trái đất nhé. Rồi sau đó tôi sẽ trở lại với các bạn. Chương trình cũng còn cần nửa tiếng nữa để trở lại với các bạn. Kế tiếp thì tôi có đọc một cái câu nữa là của An Lê. Thì cha Hùng Nguyễn này nói chuyện nhà nước như bó rau muống. Giữa chợ, chuyện Việt Nam mà mắc gì, có Mỹ lại vào đây. Việt Nam là tự quyết sự thành bại của mình, không lệ thuộc vào ai. Chỉ có hậu vệ Việt Nam Cộng Hòa què. Bạn này viết bậy ha, không sao, bạn cứ viết cho nó vui vẻ, cho nó thoải mái. Có nghĩa là mình phải cay đắng như vậy để làm chi? Để mình mới thương nhau được, chứ còn không có cay đắng thì không thương nhau. Lúc nào cũng dựa dẫm vào kẻ khác, không làm mà thích có ăn, Việt Nam Cộng Hòa. Rồi kế dưới này thì có hai cái gọi là hai cái trả lời của bạn thì tôi cũng đọc luôn để cho nó thông cảm với nhau. Thì cái câu thứ nhất thì tụi nó Hoàng Khang Trần, tụi nó định ăn vạ nước Mỹ đó bạn. Bản chất của ba que là cào mặt ăn vạ. Nói giống Chí Phèo ha. Bạn nói là Việt Nam Cộng Hòa giống Chí Phèo. Ăn vạ lịch sử, ăn vạ nước Mỹ, nơi từng trả lương thuê mướn chúng. Khi không còn được sử dụng nữa thì sa thải như vẫn là một ân huệ được tá túc sinh sống tại Mỹ. Các bạn nói điều đúng hết, tôi không có ý kiến nhiều. Rồi bạn lại tiếp tục là Khang Trần An Lê, hai bạn nói đúng quá. Vì tức tối hậm hực khi thấy Việt Nam phát triển. Bọn họ dơ hoàng dơ xiên để chê bai Việt Nam. Tất cả là do Việt Nam phát triển, họ ghen tức ăn ở đó. Nghĩ cũng tội cho bọn họ, nhưng làm tự chịu biết sao bây giờ. Tôi thấy hình như là các bạn khi mà nói với tôi thì các bạn ít có chửi. Tôi cũng cảm thấy rất là vui.
Tại vì sao? Tôi thấy các bạn nói vậy là đúng, tại vì cái chính kiến của mình, cái nhận biết của mình, cái hiểu biết của mình, các bạn nhận định rất là chính xác. Tại sao? Tôi biết ngay là các bạn nhỏ tuổi hơn tôi, có nghĩa là có thể là các bạn là sinh sau năm 1975, hoặc ít nhiều thì các bạn cũng có thể là người miền Bắc. Tại vì thật sự ở đây thì mình không có biết ai ở đâu. Tại vì tôi chỉ biết các cái nickname của các bạn thôi. Chứ tôi thì không có biết rõ là cái địa phương bạn ở hay bạn là người vùng miền nào. Tại đất nước của mình là trước 75 là một cái đất nước bị chia cắt. Thôi nhưng mà tôi cũng không có kể lại cái chuyện buồn đó nữa. Thì tôi cũng nói các bạn biết rằng thì thôi nhờ thông qua cái chương trình này thì tôi mới đọc được những cái comment của các bạn. Thì tôi thấy là các bạn nói về những cái này là có nghĩa là cái gì? Những cái nhận định này là các bạn học được. Tôi nghĩ là các bạn đã đọc được, đã học được trong bài vở, trong cái sách vở của mình, trong cái gọi là trong báo chí, qua các đài phát thanh. Thí dụ như vậy thì mình dĩ nhiên mình nhận biết được những cái thông tin đó là do những cái cơ quan báo đài của mình nói ra thì mình mới biết. Tại vì mình là người dân mà, phải không? Mình đâu phải làm là được thông tin đâu. Thì tôi cũng muốn chia sẻ một góc nhìn khác với các bạn thêm thôi. Có nghĩa là tại sao các bạn nhìn rất là đúng, rất là chính xác. Giống như là tôi cũng đã nói rồi, giống như ở đây là một cái con chuột, người Việt Nam mình gọi là con chuột. Thí dụ như tôi đang nhìn mặt trước thì các bạn nhìn mặt sau của vấn đề, phải không? Nếu mà các bạn nhìn mặt trước thì tôi lại nhìn mặt sau của vấn đề. Tôi có thể nhìn bên hông, tôi có nhìn phía, hễ mà tôi nhìn phía này thì các bạn nhìn phía kia. Cái đó là có nghĩa là chúng ta cùng nhìn về một vấn đề, nhưng mà nó khác cái góc nhìn. Đó. Từ đó thì các bạn mới có những cái nhìn mà gọi là chưa có nghĩa là các bạn chỉ thấy được cái sai của Việt Nam Cộng Hòa. Thì tôi muốn nói rằng là các bạn thấy được cái gọi là cái dở của Việt Nam Cộng Hòa, nhưng mà các bạn chưa có thấy được cái hay của họ, phải không? Thành đi thì thôi, để cho mình thông cảm lẫn nhau. Thì tôi bây giờ thì các bạn cứ chỉ vô cái sai của Việt Nam Cộng Hòa đi, rồi tôi thì chỉ vào cái đúng của Việt Nam Cộng Hòa cho các bạn. Các bạn có đồng ý hay không? Thì ở trong cái trang của tôi có những cái comment. Có những cái comment thì không có tiện nói ra đây, phải không? Thì các bạn cứ bỏ vào, cứ ghi. Các bạn cứ ghi vào những cái câu hỏi. Đó, Việt Nam Cộng Hòa có cái gì tốt? Thì các bạn cứ ghi như vậy thì tôi sẽ dựa theo những cái câu hỏi của các bạn, tôi sẽ trả lời cho các bạn. Chương trình của chúng ta thì thời lượng nó không có nhiều, thành đi nếu mà mình nói nhiều quá thì làm cho các bạn phật lòng, phải không? Thì bây giờ các bạn muốn biết cái người Việt Nam Cộng Hòa họ tốt cái gì? Đó, tại vì sao? Thì tôi chỉ nói một cái điều kiện tốt ra là các bạn cảm nhận ngay. Là bây giờ các bạn thấy nhạc bolero không? Đó, những cái nhạc mà có nghĩa là gọi là được viết của người miền Nam, viết ra từ năm 75 mà bây giờ mình đã đem về mình xài cái bằng là nhan nhản ở trong nước, còn tạo lên là những cái cuộc thi rồi còn những cái đài truyền hình thì phát rất là thường xuyên, phải không? Đó, nhưng mà cũng mới đây thôi, phải không? Cũng mới đây được vài năm thôi. Chứ người Việt Nam Cộng Hòa thì người ta xài từ ngày xưa tới giờ, người ta không có bỏ năm nào hết. Nhưng mà cái người Cộng sản thì cũng mới xài mấy năm nay thôi. Thì tôi nghĩ là từ đó thì các bạn cũng mới hiểu người Việt Nam Cộng Hòa cũng mấy năm nay thôi. Chứ các bạn nếu mà các bạn sinh sau 75 thì cái chế độ Việt Nam Cộng Hòa đã cáo chung rồi, thì thành đi các bạn đâu có làm sao các bạn hiểu về họ. Thành đi các bạn nghe tuyên truyền về họ thôi, thì các bạn mới nói rằng là họ xấu. Nhưng mà các bạn chỉ nói đúng vào cái mặt xấu thôi, chứ các bạn chưa có nói được cái mặt tốt của họ. Đó, thì bây giờ các bạn hưởng được những cái mặt tốt của họ. Thí dụ về văn hóa của họ, về văn nghệ của họ, về âm nhạc của họ. Thì bây giờ tôi nghĩ là các bạn miền Bắc còn ghiền cái nhạc bolero hơn là người miền Nam nữa. Thành đi từ chỗ đó thì tôi nghĩ tại vì chúng ta chưa có hiểu nhau. Chứ tôi nghĩ các bạn cũng là những cái người thông minh, những người thông thái, là cũng những người hiểu biết, cũng cái người mà từng lên tìm hiểu trên mạng xã hội, là những cái người thích tìm hiểu, thích có thông tin. Thì thường thường những cái người mà tìm hiểu, những người thích có thông tin, những cái người tương tác với chương trình chúng tôi thì những người chắc chắn phải là những người thông minh. Nhưng những cái góc nhìn nó còn thiếu thốn thì chúng tôi, tại là những người làm truyền thông, thì chúng tôi phải có trách nhiệm cung cấp cho các bạn. Cái đó là cái lỗi của chúng tôi. Đó, thì mong các bạn chúng ta hãy hòa nhã với nhau, chúng ta hãy chia sẻ với nhau.
Đó, có những cái câu hỏi gì về các bạn chỉ nhìn thấy được cái mặt xấu của Việt Nam Cộng Hòa thôi, các bạn đâu có thấy tốt của Việt Nam Cộng Hòa đâu. Thành cái câu phát biểu của tôi ngày hôm qua với chương trình Nước Việt với, nửa vòng trái đất á, thì tôi có ước ao. Thật sự cái điều kiện đó là điều kiện tôi rất là ước ao, mà tôi mong mỏi điều kiện nó xảy ra. Từng ngày Thành đi tôi mới nói ra. Tại vì sao? Tại vì theo lịch sử á, là cái Việt Nam Cộng Hòa mà bị thua trận á, là cũng do cái gì? Do người Mỹ bị bỏ rơi. Sau khi Mỹ ban giao với người Trung Quốc, Mỹ đầu tiên là Mỹ dùng Việt Nam Cộng Hòa để đối chọi lại với những cái nước cộng sản, dùng cái chế độ Việt Nam Cộng Hòa để là đối chọi lại, làm đối trọng lại, gây chiến tranh với những cái nước cộng sản đó. Thì trong đó là có cộng sản Việt Nam, cũng là người Việt Nam nhưng mà theo chế độ cộng sản. Thành đi từ đó là cái nước Việt Nam mình mới có chiến tranh. Mà thật sự cái sự chiến tranh, cái việc chiến tranh đó là không phải do người Việt Nam gây ra. Đó, cái chiến tranh đó là do gì? Do hai cái khối, một cái khối là tư bản chủ nghĩa và một cái khối là cộng sản chủ nghĩa gây ra. Mà cái chiến trường thì nó bây giờ nó lại chiến trường nó lại nằm trên cái quê hương thân yêu của chúng ta. Đó. Thành đi từ đó thì những người Việt Nam phải tham gia vào cái cuộc chiến tranh vô nghĩa đó. Thì các bạn thấy Tổng thống Trump cách nay khoảng chừng 1-2 tuần thì cũng nói cuộc chiến tranh đó là rất là vô nghĩa, phải không? Tôi đâu, ông ấy mới là tổng thống, là một cái người tổng thống mà gọi là nếu mà nói đúng là vĩ đại đó, mà khắp thế giới luôn đó. Có nghĩa là ông ta nói cái cuộc chiến tranh Việt Nam là terrible, có nghĩa là gì? Là khủng khiếp, là tồi tệ, là không thể có. Bởi vì ông ta là người không có tham gia chiến tranh Việt Nam. Ông ta phải là quản dịch, có nghĩa là tìm cách này tìm cách kia. Cuối cùng cái lứa tuổi thanh niên mà các bạn biết nói đau cái gân dưới gót chân để mà không đi gọi là đi chiến dịch, đi dạng là military, là có nghĩa là đi quân dịch, có nghĩa là không chịu đi quân dịch, làm cách này làm cách kia để trốn cái chiến tranh. Các bạn biết Tổng thống Donald Trump đã coi cái chiến tranh Việt Nam là một cái chiến tranh vô nghĩa. Thì tại sao các bạn lại coi cái chiến tranh Việt Nam là có nghĩa, phải không? Rồi các bạn nói là Đảng Cộng sản thắng cái gọi là Việt Nam Cộng Hòa. Có nghĩa ông Trump đã coi cái chiến tranh đó là vô nghĩa rồi, mà mình lại bây giờ mình lại coi là có nghĩa. Thì cái đó là nếu mà vậy thì lý luận thôi, vấn đề lý luận thôi. Thì có thể là mình, cái góc nhìn của mình nó chưa có được trọn vẹn. Thành đi nếu chúng ta đồng ý chấp nhận ông Trung nói ông là một tổng thống, một vị tổng thống rất là gọi là lớn lao, vĩ đại, nhưng mà ông nói ông không tham gia cái chiến tranh Việt Nam là tại vì cuộc chiến tranh Việt Nam là phi nghĩa, vô nghĩa đó. Nhưng mà bây giờ thì mình lại nói là người gì đó phía cộng sản lại thắng phía Cộng Hòa đó, thì nó có hợp không? Nếu mà nói đúng ra nó có hợp không? Nó là phi nghĩa mà, phải không? Thành đi người Mỹ người ta bỏ rơi người Việt Nam Cộng Hòa. Thì thật sự ra thì những cái người Việt Nam Cộng Hòa, sĩ quan Việt Nam Cộng Hòa, họ rất là đau đáu, họ mất miền Nam, có nghĩa là mất cái chế độ chính trị đó thôi đó. Mà Việt Nam Cộng Hòa ngày xưa thì cũng là gọi là quân sự, gọi là Việt Nam Cộng Hòa là có nghĩa là quân chủ lập hiến, chứ không phải là chế độ, không phải là chế độ dân chủ nữa. Có nghĩa là chế độ mà do quân đội có nghĩa là cũng là do quân đội mà nắm quyền thì đúng hơn. Hồi xưa Việt Nam Cộng Hòa là như vậy đó. Thành đi từ chỗ đó thì các bạn biết khi mà chế độ đó tan tành rồi, rồi sau đó tính ra là Việt Nam Cộng Hòa được mà cũng cái người Việt Nam Cộng Hòa cũng ở với chế độ cộng sản cũng rất là nhiều năm, từ 75 rồi đi học tập cải tạo, rồi phải sống được tới năm 90 mấy, có nghĩa là sau 15 năm. Người cộng sản thì hiểu người Việt Nam Cộng Hòa thì ít, chứ còn người Việt Nam Cộng Hòa thì hiểu người cộng sản rất là nhiều. Tại vì sao? Phải ở với chế độ cộng sản hết 15 năm, 20 năm, có người là phải ở tới năm 2000 mới được đi. Cái cuối cùng là tới năm 2000 thì cái chương trình Mác-ô nó mới được đi. Thì cái người Việt Nam Cộng Hòa người ta rất là rành, người cộng sản tại sao không rành đó? Chỉ có người cộng sản mới là không có rành người Việt Nam Cộng Hòa thôi đó. Chứ còn nhưng những cái chế độ đó thì bây giờ chỉ sao? Chỉ làm cho đất nước Việt Nam trở thành những cái gọi là con cờ trong những cái bàn cờ chính trị của thế giới. Thành đi từ đó thì tôi muốn chia sẻ với các bạn
Tôi muốn dùng cái clip này để tôi chia sẻ các bạn, để chúng ta chỉ là người Việt Nam. Chúng ta nói đây là chúng ta binh vực nhau là chúng ta là người Việt Nam. Nếu tôi xin lỗi các bạn, tôi không có dám nói chuyện với tất cả các đảng viên. Nếu các bạn là đảng viên thì mong rằng là nếu mà có gì đụng chạm thì các bạn mong các bạn tha thứ cho tôi. Tôi chỉ nói chuyện chúng ta là người Việt Nam. Tôi muốn dùng cái chữ Việt Nam để làm chi? Chúng ta nói chuyện với nhau, chứ chúng ta không nói chuyện trên một đảng phái. Bởi vì tôi là người làm truyền thông, tôi không có đứng theo một đảng phái nào hết. Đó, kể cả những cái đảng phái chính trị như đảng Cộng Hòa, đảng Dân Chủ ở Mỹ mời tôi tham gia, tôi cũng đâu có tham gia đâu. Tại vì chúng ta là người truyền thông, làm truyền thông thì không tham gia tất cả các đảng phái. Để làm chi? Để cho nó được trung thực, cái thông tin của chúng ta đưa ra được trung thực. Thì cái đó là tôi có mong mỏi rằng nếu chúng ta có được góc nhìn xấu về Việt Nam Cộng Hòa thì chúng ta cũng nên tìm cái góc nhìn đẹp của họ. Đó, thì để làm chi? Để chúng ta cùng hiểu nhau. Để làm chi? Cái nghị quyết 36 nó thành công, phải không? Nếu mình làm được như vậy thì cái người Việt mình mới xích lại gần nhau được. Chứ các bạn biết cái nghị quyết 36 này nó biết bao nhiêu năm rồi mà nó đâu có thành công đâu, phải không? Cái tiếp thì tôi đọc tới comment khác. Tôi cũng thích những cái comment mà nó cay đắng với tôi, chứ còn những cái comment mà vô mà khen rồi này kia thì tôi có cái tánh thì nó cũng hơi ngược với người khác là vậy đó. Minh Trí thì có nói là Tấn Lạc với Hùng Nguyễn nói chung chung rời rạc mờ ảo, chẳng có gì mang tính đột phá mới mẻ. Ông Trump sẽ mời ông Kim đến Nhà Trắng nếu trúng cử khóa tiếp. Ông Trump có khái niệm tư bản cộng sản chỉ có một mối quan tâm là có ra tiền hay không ra tiền. Ông Hùng Nguyễn tư duy nô lệ quá. Các ông thích bắt tay với người cộng sản thì cứ về, chả ai cấm mà còn ủng hộ. Tự các ông đào sâu hố ngăn cách, chính sách hòa hợp đã rõ ràng, làm sao cần phải đến người Mỹ. Cái tư tưởng này tôi thấy nó hèn và thiếu tự tin. Riết tiếp tục, thực chất người Việt Nam thù hằn chứ người Mỹ họ không giống chúng ta. Người Việt Nam Cộng Hòa thù hằn chứ người Mỹ họ không giống chúng ta. Người cộng sản cũng thế. Họ đã chủ động đưa tay ra thì các ông kêu tuyên truyền, các ông tẩy chay. Một khi thù hận thì tốt nhất đường chú đi, đường anh đi. Cảm ơn bạn Minh Trí có một cái nhận định mà rất là sát với thực tế. Rất là cảm ơn bạn, cái câu comment của bạn nó cũng rất là đụng vào cái gì nói của tôi. Tại thật sự ra thì chúng ta phải có những cái sự trao đổi như vậy thì chúng ta mới hiểu nhau. Thì cũng thông qua chương trình này thì nếu mà bạn không có xem ở đây thì cũng mong được tôi trả lời với bạn. Thật sự ra tại sao tôi có suy nghĩ đó? Thật sự ra mà vì sao tôi lại có suy nghĩ đó? Mà thật sự ra làm sao để tôi có điều kiện để có suy nghĩ đó thì các bạn cũng biết rồi. Thì tôi có chương trình Nước Việt với tôi. Đây là một cái kênh truyền thông mà do tôi lập ra. Thì các bạn biết là xung quanh tôi thì cũng có những cái bậc diễn giả, cũng là luật sư, cũng còn rất là nhiều diễn giả. Luật sư làm về việc luật sư thì có nhiều ngành nghề, là về hình sự, về dân sự, rồi về kinh tế, rồi về thương mại, đủ thứ, có nghĩa là đủ thứ loại luật sư. Thì tôi cũng có rất là nhiều bạn bè luật sư. Thì phần đông họ là con cái của Việt Nam Cộng Hòa. Đó, các bạn biết không? Mà luật sư Hoàng Duy Hùng là người mà làm chính trị. Còn những cái người khác thì người ta không làm chính trị mà người ta chỉ làm luật từng tí. Thành đi có thể là các bạn không biết về họ. Nhưng mà sắp tới đây thì tôi cũng mời họ đến để mà cùng chung vui với chúng ta. Cái thứ nhất tôi muốn nói tại sao như vậy. Tôi cũng khẳng định rằng là cái vấn đề mà cái người Việt Nam Cộng Hòa, sĩ quan Việt Nam Cộng Hòa, quân đội Việt Nam Cộng Hòa khi đã để mất cái miền Nam Việt Nam đó, thì họ còn dùng những cái chữ như là cưỡng chiếm, họ cũng cay đắng. Tại vì họ mất một cái gì? Tại vì hồi xưa thì họ đi lính thì họ có quyền lợi, họ có cái này có kia. Rồi sau khi họ mất những cái công việc, cái công việc của họ, cái đó là cũng là một cái công việc tạo ra cái nguồn thu, cũng là cái nguồn sống của gia đình. Mà sau khi họ mất như vậy thì họ cũng mất đi cái gọi là cái nồi cơm của họ, phải không? Nếu mà mình nghĩ ra cái bệnh viện mình nó rõ ràng thì họ cũng mất đi cái nồi cơm của họ. Thì khi mà mất đi cái nồi cơm thì cái sự cay đắng nó sẽ đến. Đó.
rồi họ sống ở một cái chế độ này mà sau đó thì họ đã mất đi nồi cơm mà họ còn bị một cái chế độ khác cai trị nữa, thì cái đó nó đem lại cho cái rất là đau khổ. Thì tại vì các bạn có thể là không phải là nằm trong những cái gia đình của người Việt Nam Cộng Hòa đó, thành đi các bạn có thể là không hiểu. Rồi cái thứ nhất, cái thứ hai nữa thì tôi muốn nói là vì cái đau khổ đó thì họ tức cái gì? Họ rất là tức người Mỹ. Cái người Việt Nam Cộng Hòa họ rất là không có thích người Mỹ. Tôi nói thẳng với các bạn là sĩ quan Việt Nam Cộng Hòa mà nói tới người Mỹ người ta không có ưa, người ta không có thích. Chứ các bạn đừng có nghĩ rằng là người Việt Nam Cộng Hòa mà yêu gì người Mỹ đâu. Người Việt Nam Cộng Hòa là chỉ là một, người ta chỉ yêu cái chế độ Việt Nam Cộng Hòa, người ta chỉ phục vụ cái chế độ Việt Nam Cộng Hòa thôi. Chứ các tướng lĩnh Việt Nam Cộng Hòa ngày xưa người ta cũng không có thích Mỹ. Tại vì sao? Tại người Mỹ, người ta chửi người Mỹ, người ta nói là người Mỹ họ, tại vì người Mỹ khi mà tham gia chiến tranh Việt Nam á, cũng toàn là đưa cái người, có nghĩa là khi mà ra đánh trận thì người Việt Nam phải ra thay thế họ để mà chết chóc trong chiến tranh. Bởi vì từ chỗ đó là người Việt Nam Cộng Hòa họ cũng chưa chắc là họ thích người Mỹ. Nhưng trong cái gọi là cái nỗi mà đau về, có nghĩa là mất cả một cái gọi là cái chế độ của mình, mất cái nồi cơm á, tôi nghĩ là giống như là mất cái chức tước, rồi mất luôn nồi cơm, rồi mất luôn cả những cái gì gọi là trong quá khứ mà mình có được, thì người ta rất là khổ. Các bạn, tôi nghĩ các bạn cũng vậy thôi. Các bạn mà có một cái công việc gì đó tốt mà lỡ mà các bạn bị mất đi thì các bạn cũng đau khổ, giống như người Việt Nam Cộng Hòa đã mất đi cái chế độ của mình vậy thôi, còn đau khổ hơn nhiều nữa đó, người Việt Nam Cộng Hòa. Bởi vậy người ta cũng muốn có một cái cơ hội nào đó đó, người ta cũng muốn có một cái cơ hội nào đó để chứng minh lại là người ta. Tại vì sao? Giống như người ta đương thua người Mỹ 1-0, cái người Việt Nam Cộng Hòa luôn luôn lúc nào người ta cũng nghĩ là người ta đang thua người Mỹ 1-0, nhưng mà ta không có cách gỡ. Tại sao? Vừa thua Cộng sản nữa, mà vậy vừa thua Mỹ nữa, chứ không phải là chỉ có thua Cộng sản không. Người Việt Nam Cộng Hòa là thua tới 2-0 lận. 1-0 á là thua người Mỹ, là tại sao? Người Mỹ bỏ rơi họ bằng cách bắt tay, chỉ cần bắt tay cái ông gì đó ở tại Trung Quốc đó, hai người bắt tay bang giao với nhau, là từ đó là người Mỹ bỏ cái miền Nam Việt Nam, thì từ đó thì người Cộng sản mới có cơ hội để vào thắng chứ. Còn nếu mà Mỹ mà khí tài quân sự rồi này kia mà cung cấp cho Việt Nam Cộng Hòa đàng hoàng thì người Cộng sản này làm sao thắng nổi, tôi nói thẳng đó. Nhưng mà tại vì bị bỏ rơi thì thành đi từ đó có súng mà không có đạn, rồi lương thì không được trả nữa. Thì các bạn biết rồi, nếu mà các bạn tìm hiểu về cái thời kỳ mà Việt Nam Cộng Hòa khó khăn sau những cái năm 72, 73, 74, 75 rồi này kia, thì các bạn biết quân nhân nhiều khi lúc đó là xăng lên giá rồi này kia, rất là khổ. Thời gian đó là Việt Nam Cộng Hòa rất là khổ chứ không phải là đơn giản. Thành đi người Việt Nam Cộng Hòa, nếu mà các tướng lĩnh, các những cái người mà có nghĩa là có kiến thức tốt á, chứ tôi không nói những cái anh mà những cái anh mà có nghĩa là cũng đi lính Việt Nam Cộng Hòa, nhưng mà nhiều khi cái đầu óc người ta không có giỏi. Nhưng mà những cái người giỏi đó, các bạn biết rằng là người ta cũng không phải là người ta thích người Mỹ đâu đó, thì người ta cũng muốn có cái gì để gỡ lại 1-0 đó chứ, tại người Mỹ bỏ rơi người ta mà. Thì tôi mới nghĩ ra một cái vấn đề rằng là nếu cái gọi là cái gì bên mà gọi là bên chính phủ Việt Nam Cộng sản bây giờ, bên chính phủ nước Việt Nam mà biết mà chia tay ra, có nghĩa là chia tay với người Việt Nam Cộng Hòa, nên bắt tay với họ và nên đi lòn luôn, đi phía sau luôn, giống như ngày xưa người Mỹ người ta đi với Trung Quốc vậy đó. Thì bây giờ người Việt Nam Cộng Hòa nên đi, và người Cộng sản, dù sao mình là người thắng trận mà, mình nên chia tay ra để mình mời những cái người thua trận. Tại nếu mà các bạn có học về lịch sử Mỹ rồi, các bạn biết rồi, cái tính cao thượng của những cái người thắng cuộc đó, mình dùng cái tính cao thượng để mình bắt tay với họ. Thí dụ như miền Bắc hồi xưa, ngày xưa chiến tranh của nội chiến của Mỹ thì cũng có người miền Bắc, sau khi thắng người miền Nam cũng vẫn dùng những cái người miền Nam, cũng vẫn dùng những ông tướng của miền Nam. Kể cả những cái người mà gọi là lính mà hy sinh giữa hai cái gọi là giữa hai cái chính thể với nhau, cũng được chôn cùng nhau cùng một nghĩa trang, và cũng được phong là anh hùng đó, rồi cũng được gọi là lo lắng cho tới bây giờ đó. Có nghĩa là
đã hàng trăm năm rồi đó, 200 năm rồi, nhưng mà họ cũng được là tôn trọng giống như nhau, thành đi họ không có kẻ thù. Tới bây giờ là họ chỉ có kẻ thù là ngay cái lúc là trên chiến trường đó, nhưng mà sau khi chiến tranh đã xong rồi thì họ không còn kẻ thù nữa. Nhưng mà tại sao người Việt Nam chúng ta, có nghĩa là người Việt Nam chúng ta sau 44 năm rồi mà dù cũng vẫn còn cay đắng với nhau, là có nghĩa là chúng ta chưa hiểu nhau. Thì chúng ta thấy cái nguyên nhân rõ ràng là cái gì? Là do cái chủ nghĩa cộng sản và chủ nghĩa tư bản dùng nước Việt Nam làm chiến trường để mà đấu đá với nhau, tranh đấu với nhau. Và người Việt Nam là những cái người mà bị ảnh hưởng vào cái chiến trường đó. Tại chúng ta là người dân Việt Nam, thành nên chúng ta bị ảnh hưởng vào cái chiến trường đó. Thì người Mỹ là tác nhân của cái cuộc chiến tranh đó, đã gây cho đau thương cho đất nước Việt Nam. Thì bây giờ các bạn biết rằng là họ còn phải qua để mà tẩy chất độc da cam ở Đà Nẵng, rồi bây giờ họ lại vào trong Biên Hòa, sân bay Biên Hòa là gần quê hương của tôi, là để tẩy chất độc ở tại sân bay Biên Hòa. Là các bạn biết cái cuộc chiến tranh của Việt Nam là người Mỹ họ đã chấp nhận phải đền, có nghĩa là lo cho người Việt Nam là từ đó. Thì bây giờ thì các bạn biết rằng là cũng như mình xác định lại là người Việt Nam Cộng Hòa đâu phải là người thích Mỹ đâu. Các bạn thì nhận biết là các bạn chỉ nghĩ là người Việt Nam Cộng Hòa đều yêu Mỹ, thích Mỹ. Các bạn có nghĩa là các bạn chỉ nhìn được một góc cạnh thôi, còn tôi sẽ cung cấp cho các bạn thêm một góc cạnh khác nữa. Thì thành đi từ đó, nếu mà người Cộng sản thấy ra được cái điều kiện đó, đừng có nghĩ là người Việt Nam Cộng Hòa thích Mỹ thì có thể là bắt tay với người Việt Nam Cộng Hòa. Người Cộng sản nên bắt tay là được với người Việt Nam Cộng Hòa. Thì để làm chi? Mình bắt tay với nhau thì nó có, nếu mà như các bạn nói thì nó có lợi ích gì đâu, phải không? Nhưng nếu các bạn kéo người Mỹ vô giống như hiện nay, có nghĩa là người Mỹ hiện nay đang muốn cho Bắc Hàn, Nam Hàn xích lại gần nhau, thì chúng ta cũng làm như thế, cũng đưa cái Tổng thống Mỹ vào một cái vị trí có nghĩa là trọng tài. Để làm chi? Tại vì cuộc chiến tranh Việt Nam là do Mỹ nó tạo ra trên cái quê hương của chúng ta, thành đi chúng ta mới kéo cái người Mỹ vào làm trọng tài và cùng bắt tay giữa Việt Nam Cộng Hòa với người Cộng sản với nhau. Còn chế độ Cộng sản thì cái đất nước Cộng sản thì Cộng sản cứ mà lo, chứ người Việt Nam Cộng Hòa đâu có cần phải lo cái chuyện đó đâu. Nhưng tôi muốn nói lên đây là vấn đề là hậu vệ Việt Nam Cộng Hòa có cơ hội để giúp nước. Đó, cái đó điều kiện, đó là điều kiện tôi muốn nói ra. Tại vì thật sự ra bây giờ thì trong đất nước thì các bạn cứ nhìn thẳng đi, đang thiếu nhân tài trầm trọng mọi lĩnh vực, phải không? Làm cái đường cũng nhờ Trung Quốc, làm cái gọi là cái công việc gì đó, kể cả ông Trọng hoặc là ông Phúc hoặc là ông này ông kia bệnh hoạn cái là phải chở qua Singapore, qua Nhật, qua nước này nước kia trị bệnh. Nếu mà chúng ta có tài thì chúng ta đâu có cần. Giống như ở đây người Mỹ mà người ta có bệnh thì bệnh viện người ta chữa, chứ đâu có cần phải chở đi nước này nước kia. Tôi mong mỏi như vậy. Nếu mà người Cộng sản giỏi thì các bạn đâu thấy là người ta bỏ đi ra nước ngoài đi học. Các bạn biết một năm mà học ở Mỹ thì nó bằng bao nhiêu năm học ở tại Việt Nam. Nhưng mà người ta cũng phải vẫn bỏ, mà không phải là người miền Bắc đi, không phải là người miền Nam mà đi ra nước ngoài học nhiều, mà người miền Bắc hiện bây giờ cũng vậy thôi. Người miền Trung cũng, những gia đình khá giả có tiền là người ta đưa con cái đi ra nước ngoài học. Là tại sao? Tại vì nếu mà học trong nước thì không thể giúp cho con cái người ta trở thành nhân tài được. Đó, thì cái hậu vệ Việt Nam Cộng Hòa trở thành nhân tài là sao? Là được một cái nền giáo dục tiên tiến của nước Mỹ đào tạo ra. Mà cái đó là những cái nhân tài mà người ta là người Việt nữa. Đó, mà nếu mà được phục vụ cho nước Việt thì cái đó là tôi nghĩ là cái đó là cái mà người ta cũng mong mỏi. Nhưng mà tại vì cái chế độ chính trị chưa có bắt tay nhau thì người ta vì nghe lời ba mẹ người ta không về Việt Nam, chứ người ta cũng muốn về sao không. Đó, nhưng mà vì ba mẹ người ta là Việt Nam Cộng Hòa, mà Cộng sản thì chưa chơi với người Việt Nam Cộng Hòa, phải không? Rồi dùng cách này dùng cách kia, rồi Cộng sản thì như thế, dùng cách này cách kia để kêu gọi lôi kéo. Nhưng mà con cái Việt Nam Cộng Hòa là những nhân tài thì người ta thông minh, người ta đủ thông minh. Cái cách lôi kéo của Cộng sản có kéo được thì cũng kéo được một thành phần nào thôi, không có đủ để xây dựng quê hương đâu các bạn. Đó, thì các bạn cũng, nếu mà các bạn giỏi hiểu biết về computer thì các bạn cũng biết rồi đó.
cái người Trung Quốc thì họ có thể là chế tất cả các món trong cái máy computer, nhưng mà cái CPU, cái con CPU là các bạn thấy nó ít có khi nào mà được sản xuất ở Trung Quốc lắm, phải không? Trung Quốc có thể là sản xuất memory, có thể là sản xuất được hard drive, có thể là sản xuất được màn hình, sản xuất được đủ thứ, nhưng mà cái bộ, có nghĩa là cái gọi là cái bộ vi xử lý, cái bộ thông minh, cái bộ điều, có nghĩa là thông minh nhất cái máy thì ít được sản xuất ở Trung Quốc. Do đó là do sao? Người Mỹ người ta cũng tin người Trung Quốc phần nào thôi, tại vì sao? Trung Quốc là cộng sản, thành từ đó thì nếu mà có chơi Việt Nam thì Việt Nam là đàn em của Trung Quốc, thì người Mỹ họ cũng chơi tới đó thôi chứ không làm sao. Nhưng tôi nghĩ nếu mà người Việt Nam Cộng Hòa và người Cộng sản mà bắt tay lại với nhau, đi đêm đi, tôi mong hai bên đi đêm đi, đừng có ló ra, rồi sau đó khi mà bắt tay với nhau đi đêm với nhau được rồi đó mới lôi Mỹ vô, chứ đừng có lôi bây giờ, nên đi đêm với nhau đi, rồi đó rồi mới lôi người Mỹ vô. Để làm chi? Để cho họ hòa giải, giống như mình đã hòa giải rồi, nhưng mà mình vẫn để cho họ hòa giải. Để làm chi? Để mình đòi họ bồi thường chiến tranh. Tại vì cái chiến tranh Việt Nam thì người Mỹ họ cũng chưa có bồi thường là cái thứ nhất. Cái thứ hai nữa thì bây giờ giáo dục Việt Nam rất là đang gì? Đang cần cải cách, đang muốn tiến bộ với xã hội. Tại vì sao? Tại vì công nghệ 4.0. Hiện bây giờ là ông Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Việt Nam thì ông đi ông nói ra rã, chứ không biết ông có hiểu công nghệ 4.0 là gì hay không nữa. Mà thôi kệ ổng đi, ổng cũng già rồi, không cần ổng hiểu. Nhưng mà tôi nói cái công nghệ 4.0 thì vấn đề là phải cần một cái nền giáo dục rất là phải là tiến bộ. Chứ còn cái nền giáo dục mà như Việt Nam bây giờ mà du nhập cái công nghệ 4.0 về thì người đâu mà xài, người đâu mà đào tạo là cái thứ nhất, rồi người đâu mà xài, phải không? Nhưng mà tất cả những cái đó thì tôi nghĩ là hậu vệ Việt Nam Cộng Hòa thì làm rất là tốt. Tôi nghĩ thì từ chỗ đó thì sau khi chúng ta Việt Nam Cộng Hòa và Cộng sản đi đêm với nhau, thì sau khi đi đêm thành công rồi thì lôi người Mỹ vào, yêu cầu họ phải bồi thường chiến tranh Việt Nam. Thì hồi xưa tôi nghe nói là bồi thường tới Việt Nam đòi tới 3 tỷ đô la lận, bởi vì nhiều quá người ta không đền. Nhưng mà bây giờ mình đền chừng tỷ thôi, cận tỷ thôi, cần chi nhiều để làm chi? Để về xây dựng lại cái giáo dục của Việt Nam. Đó, cái đó là cái tôi mong được như vậy. Thành đi tôi cũng viện theo cái chương trình này để mà tôi lên đây tôi đối đáp với quý vị, chứ không có mắc mớ gì quý vị chửi tôi mà tôi phải lên nói chuyện với quý vị, phải không? Ok, thì tiếp tục tôi đọc câu khác. Câu nào mà có Hùng Nguyễn thì mới đọc, còn câu nào không có Hùng Nguyễn thì để người khác đọc, phải không? Bình An có nói là ông Hùng Nguyễn không hiểu biết gì, nói chuyện mơ hồ lắm. Ông Hùng Nguyễn nên học hỏi ở ông luật sư Hùng thì tốt nhất và mới hiểu biết được. Cảm ơn bạn đã comment cho tôi. Thì thật sự ra thì đúng là học thì bác Hồ đã nói rồi mà, học nữa học mãi. Thì tôi thì nếu mà tôi học luật thì tôi phải hỏi Hoàng Duy Hùng chứ, phải không? Còn có những cái vấn đề khác thì tôi đâu có cần phải hỏi Hoàng Duy Hùng. Hoàng Duy Hùng thì chắc gì mà làm được cái nghề truyền thông như tôi đâu, phải không? Anh ta còn phải học tôi á, thì đúng hơn, phải không? Kế tiếp tôi đọc tới comment khác. Làm gì có Việt Nam Cộng Hòa, Hùng Nguyễn nói vớ vẩn quá. Bọn Dông Nô không cần hòa giải mẹ tư tưởng đội ngoại bang lên đầu. Bạn này viết chữ nó bị sai chính tả ha. Bạn không biết học xong cấp 3 chưa tôi không biết. Có nghĩa là bạn chính tả của bạn nên nói lại ha. Nên học lại chữ Việt Nam mà bạn viết còn chưa đúng nữa thì nếu mà bạn học những cái chữ khác thì chắc học không được đâu. Tôi cảm ơn bạn, thì cái đó là những cái tư tưởng của tôi thôi. Thành đi cái tư tưởng mà nó cũng có đúng có sai, phải không? Thành đi đâu có ai ép mình không có được tư tưởng. Có thể là các bạn đã ở một cái nơi nào đó mà kể cả trong tư tưởng cũng bị bỏ tù nữa, thì bởi vì các bạn mới có những cái lời lẽ đó. Chứ còn tôi là ở một cái đất nước tự do, thì tôi có tư tưởng gì thì tôi muốn chia sẻ cùng các bạn thôi. Các bạn có thích thì các bạn nghe, không thích thì thôi, để người khác, chứ có cái gì đâu, phải không? Tiếp tục tôi đọc câu hỏi khác.
À, cũng xin lỗi các bạn, thì tôi chỉ kiếm những cái câu nào nói về tôi thôi, để tôi đọc. Đây có một cái câu của bạn Khanh Lương, thì nói là Hùng Nguyễn mơ mộng hão huyền. Câu này thì cũng rất là dễ thương. Thì thật sự ra thì tôi cũng đang mơ. Thì thật sự ra mọi cái việc thì cũng phải mơ chứ. Không mơ thì làm sao trở thành hiện thực được, phải không? Thì bây giờ các bạn vào đời thì các bạn cũng biết rồi, có những cái mà ngày xưa đó chúng ta mơ, nhưng mà bây giờ thì giấc mơ đó thành hiện thực rồi đó, phải không? Nếu mà cái gì mà nó có mơ thì cái đó nó có thể trở thành hiện thực. Tại vì mơ là gì? Mơ là một kế hoạch cho tương lai, chứ nó không là gì hết. Mơ nó là một cái kế hoạch cho tương lai. Thành đi, tại sao mà mơ mà chúng ta không dám mơ, phải không? Chúng ta phải nên có những cái giấc mơ cao sang. Mơ mà mình còn không dám mơ thì thật là nhỏ bé. Con người mà không có giấc mơ đẹp thì không có cái việc gì đẹp hết, phải không? Nhưng mà trước khi chúng ta muốn cái giấc mơ của mình thành công á, thì chúng ta phải thức dậy cái đã, phải không? Theo bạn nói như vậy, phải không? Tôi tin thưa, tôi đang còn đương ngủ, tôi đang còn nằm mà mơ. Mong các bạn thông cảm. Thật sự ra thì tôi cũng muốn qua đọc nhiều cái comment, tại vì tôi thấy có những cái comment ở bên trang của Nửa Vòng Trái Đất á, nó cũng rất là gọi là vui, rất là xúc xỉm và rất là cay đắng. Nhưng mà tôi nghĩ thì chúng ta thì phải có cái cay đắng với nhau trước đi. Tôi thì tôi nói thẳng, trong cái cuộc đời của tôi thì những ai mà đến với tôi mà cay đắng thì tôi thích hơn là những người mà đến với tôi là ngọt bùi. Tại vì sao? Thường thường những người mà đến với tôi mà ghét tôi đầu tiên á, thì sau đó tôi nghĩ họ sẽ thương tôi. Còn những người mà đến với tôi mà đầu tiên mà thương tôi á, tôi biết chắc chắn về sau thì họ sẽ ghét tôi. Tại vì sao? Tại vì tại vì cái đó là cái kinh nghiệm sống của tôi. Thành đi tôi không có buồn gì các bạn. Các bạn chỉ có những cái thiện ý, có những cái ý kiến về những cái lời nói, những cái bài phát biểu của tôi thì các bạn cứ đưa ra. Tôi xin hứa với lòng là không bao giờ mà tôi nói nặng nhẹ gì các bạn hết, mà tôi còn cảm ơn các bạn rất là nhiều thông qua chương trình này. Kế tiếp là bây giờ thôi để tôi trở lại tương tác với những người bạn của tôi nằm ở bên cái khu vực livestream. Chúng ta ngưng cái chương trình đọc bên khảo sát, bên chương trình khảo sát bên Nửa Vòng Trái Đất. Tôi phải về chương trình chính của mình. First come first serve thì tôi cũng lựa những cái câu hỏi nào nó tương tác mà nó hợp lý với những cái bài nói chuyện của tôi, thì tôi sẽ đọc ngay cho quý vị các bạn nghe. Đầu tiên là vào lúc 8:04 thì Lam Thanh có nói là gia đình mẹ con ở miền Nam đây cần phải tuyên truyền mới biết hả chú? Di tích đau thương còn khắp miền Nam chú ơi. Đúng rồi, bạn nói đúng rồi các bạn. Thì chúng ta nhìn vào cái đau khổ, nhìn về những cái chiến tranh, thì chúng ta sẽ nhìn vào cái di tích đó. Cái đó là cái lịch sử, chứ không ai chối cãi được. Nhưng nếu mà chúng ta nhìn về mặt văn hóa thì các bạn sẽ thấy cái miền Nam Việt Nam, cái chế độ Việt Nam Cộng Hòa rất là hay. Thì bây giờ tôi chỉ nói đơn giản là cái nhạc bolero hiện bây giờ là các bạn nghe, thì nhạc đó là nhạc của chế độ Việt Nam Cộng Hòa. Còn cái nhạc mà bây giờ nhạc cách mạng thì các bạn cũng thấy càng ngày thì người ta cũng bớt dùng đi rồi, phải không? Đó, nhưng mà bây giờ người ta lại dùng cái nhạc Việt Nam Cộng Hòa, là những cái nhạc bolero mà bây giờ rất là mạnh ở trong nước Việt Nam hiện nay. Có đúng vậy không? Kế tiếp thì bạn nào đó nói với tôi là cháu chào chú, cảm ơn Phương Phạm. Bạn là người hâm mộ chương trình, cảm ơn bạn đã tương tác với chúng tôi. Phát Nguyễn là để cho Tấn Lạc nghe thì thôi nghe. Thùy Đăng Vân thì chú Hùng về Việt Nam lần nào chưa, thì tôi có trả lời rồi ha. Kế tiếp là Phát Nguyễn nói Trung có nói các vị rõ chưa? Hùng ơi, về Việt Nam không cần mấy anh đánh thuê làm gì. Thì muốn đánh thuê thì phải thuê. Mà người trong nước thì thuê cái bộ sậu của chính phủ còn không nổi nữa, lấy đâu thuê Việt Nam Cộng Hòa. Cái người trong nước không có cơ hội để mà thuê, không có thể là thuê nổi người Việt Nam Cộng Hòa. Tại vì sao? Lương bổng là như Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc mà lương có 1.000 đô vậy, thuê được ai ha? Con cháu Việt Nam Cộng Hòa
người cộng sản không thể thuê nổi, không có đủ tiền mà thuê ha. Thành đi các bạn đừng có lo, không có thuê nổi đâu, người ta chỉ cống hiến thôi, người ta không có cần các bạn phải thuê đâu. Con cáo Việt Nam Cộng Hòa chịu chơi lắm, hậu vệ Việt Nam Cộng Hòa chịu chơi lắm, muốn là cho nữa, chẳng những làm còn cho tiền lại nữa, chứ không phải là đem tiền về giúp cho nữa, chứ không phải là phải cần mà các bạn thuê đâu. Các bạn nên nói với chính phủ các bạn là có nghĩa là con cái Việt Nam Cộng Hòa chỉ cần quý vị ban giao với Việt Nam, có nghĩa là các bạn chỉ cần chính phủ của các bạn chia tay với người Việt Nam Cộng Hòa thì con cái Việt Nam Cộng Hòa còn đem tiền về cho nữa, chứ đâu có cần lấy của đất nước đâu, phải không? Bây giờ người ta dư sức giàu có rồi đó. Chỉ có cái người cộng sản mới là tìm cách đường này đường kia mà lấy cái của cải của quê hương, tài nguyên của quê hương, còn tham nhũng của quê hương, chứ con cái Việt Nam Cộng Hòa thì không có cần cái điều kiện đó, phải không? Các bạn biết rồi. Kế tiếp là nhà nước Việt Nam đã có chính sách tự hòa giải dân tộc rồi mà chú. Đúng rồi Đặng Thúy Vân, có rồi, có rất là lâu nhưng mà nó chưa có thành công. Cũng đang rình rập nhau chứ còn chưa thành công. Mà chưa thành công như vậy thì cái người lớn sẽ không còn sống mà để mà chờ đợi. Những cái người mà gọi là cụ trào của người Việt Nam Cộng Hòa thì họ sẽ chết hết. Vài năm nữa thôi thì họ không còn để mà chờ đợi, phải không? Chúng ta bây giờ chơi với Việt Nam Cộng Hòa thì chúng ta nghĩ ngay tới hậu vệ Việt Nam Cộng Hòa. Chứ còn cái người mà của chế độ Việt Nam Cộng Hòa thì sau 40 mấy năm thì bây giờ cũng đã lớn tuổi, cũng đã ra đi hết rồi, phải không? Thành đi cái đó là không phải chế độ Việt Nam Cộng Hòa thì không còn nữa thì cũng đúng rồi. Nhưng mà hậu vệ Việt Nam Cộng Hòa thì vẫn còn luôn luôn. Cái tiếp thì lúc Pol đánh, Trung Quốc đánh thì các ông bỏ trốn, bây giờ đất nước hòa bình. Tôi đọc cái câu này cho bạn vui thôi nha. Thật sự câu này thì lúc đó thì Việt Nam Cộng Hòa biết, các bạn biết đang ở đâu không mà các bạn nói như vậy? Lúc mà Pol Pot mà đánh Trung Quốc á, là các tướng lĩnh Việt Nam Cộng Hòa đang ở trong tù cải tạo của Cộng sản, các bạn biết không? Lúc mà Pol Pot Trung Quốc đánh Việt Nam vào năm 79 á, có nghĩa là các tướng lãnh Việt Nam Cộng Hòa, những cái người tài giỏi của Việt Nam Cộng Hòa thì bị chế độ Cộng sản bắt nhốt trong những nhà tù cải tạo. Rồi bây giờ các bạn lại lên viết là nói là người ta không được tham gia. Người ta không được tham gia đó, chế độ Cộng sản không dùng họ, chứ thật sự ra đâu phải là không có, phải không? Thành đi tôi nghĩ là các bạn hiểu biết về một góc cạnh thôi, còn góc cạnh khác thì các bạn chưa biết thì tôi cũng cung cấp thông tin, phải không? Lúc đó là, chứ các bạn đừng nói người ta không tham gia, người ta không có cơ hội để tham gia, phải không? Thành đi tôi cũng trình bày với các bạn để các bạn thông cảm. Kế tiếp thì Tiên Phụng Bùi nếu muốn nói thoại thì ai? Tổ chức nào đại diện cho Việt Nam Cộng Hòa bây giờ? Tôi rất là cảm ơn cái câu của Tiên Phước Bùi. Đấy, dĩ nhiên chúng ta phải cần có những cái câu hỏi của Tiên Phước Bùi như vậy. Người Việt Nam Cộng Hòa, tại vì các bạn đã nhìn ra người ta không còn nữa, nhưng mà người ta khi mà nếu mà gọi là chính phủ Việt Nam, Đảng Cộng sản mà chia tay ra thì người ta sẽ có thôi, những cái người làm việc chung nhau ngày xưa người ta sẽ bầu bán với nhau để tìm ra một cái người có nghĩa là đại diện cho cái chính phủ Việt Nam Cộng Hòa để người ta sẽ bắt tay và rất là dân chủ để mà bắt tay với Đảng Cộng sản, chứ sao không có, phải không? Tại bây giờ người ta chia rẽ ra nhau, tại vì các bạn không thấy được đó. Tôi không có muốn nói tới cái đệ tam Cộng Hòa, mấy cái ông đó là tào lao xích đế ha. Tôi không có nói tới cái vấn đề chúng ta không cần chấp nhận cái chế độ đó, cái chế độ đó là chế độ gọi là chế độ tào lao ha. Thành đi tôi chỉ muốn nói là những cái người cũ của Việt Nam Cộng Hòa, chế độ có nghĩa là đệ nhị Việt Nam Cộng Hòa. Tôi không có muốn nói tới chế độ đệ tam Cộng Hòa, tại vì tôi không có thông tin về họ nhiều và tôi cũng không muốn tìm hiểu thông tin về họ. Vì sao? Bởi vì họ cũng là những cái người mà hậu vệ của Việt Nam Cộng Hòa mà không phải là những người lính của Việt Nam Cộng Hòa thôi đó. Những cái thành phần đó không phải là những cái thành phần quan trọng trong cái chế độ Việt Nam Cộng Hòa. Cái tiếp, nếu muốn đối thoại thì ai tổ chức đại diện cho Việt Nam Cộng Hòa? Tôi đọc rồi ha. Chế độ nào nói Mỹ và quân chư hầu mang bom đạn rải trên mảnh đất Việt Nam
cái sườn của đệ nhất Cộng Hòa có phải là đều là những cái người đã phục vụ cho thực dân Pháp không ông Hùng? Đúng. Câu này bạn hỏi rất là hay bạn Khang Khang Trần. Không phải là cái sườn của cái đệ nhất Việt Nam Cộng Hòa như là những người làm việc cho Pháp nữa, mà kể cả cái sườn của những người mà làm việc cho đệ nhị Việt Nam Cộng Hòa cũng là những người mà trưởng thành và làm việc cho Pháp luôn. Trong đó có bố tôi cũng là những cái người mà đã làm việc cho Pháp, rồi sau đó là đi cũng tham gia sau này thì cũng là những cái người đó. Thành đi các bạn biết cái người Pháp, cái văn hóa Pháp, cái chính trị của Pháp, tất cả những gì của Pháp nó đều khác người Mỹ, khác xa lắm. Đó, thành đi các bạn sẽ thấy cái chế độ Việt Nam Cộng Hòa đang kẹt một cái là sao? Tướng lĩnh Việt Nam Cộng Hòa gọi nhau bằng gì? Mo toa, có nghĩa là gọi nhau là mày tao mà theo kiểu tiếng Pháp. Thì các bạn biết rồi, cái sự ảnh hưởng của cái văn hóa Pháp nó đi vào cái gọi là cái chính thể Việt Nam Cộng Hòa rất là lớn. Mà biết các bạn biết cái người Pháp rồi, các bạn coi bóng đá Pháp đấy. Bóng đá Pháp nó thế nào thì cái nhà nước Pháp, cái chế độ Pháp, cái chính trị của Pháp nó giống như vậy. Nó rất là gọi là cái gì đó, nó rất là nghệ thuật, nó rất là đẹp, nó rất là này kia. Đó, thành đi từ chỗ đó đó, thường cái hiệu quả nó không có cao, phải không? Thành đi cái chế độ Việt Nam Cộng Hòa là một chế độ rất là đẹp, rất là hay. Nhưng mà cái sức chiến đấu á, thì nói thẳng với các bạn á, thì không cao. Thành đi mới thua trận, mới là như vậy, mới là bỏ đi. Đó, thành đi từ chỗ đó thì tôi muốn chứng minh với bạn là những cái bộ sầu mà nắm làm việc của đệ nhất Cộng Hòa là từ thời ông Diệm, mà bộ sầu để làm việc cho cái Việt Nam Cộng Hòa cũng là được trưởng thành từ Pháp đó, chứ không phải một vài người là học được của Mỹ thôi, chứ còn thật sự ra phần đông là cũng là người nói tiếng Pháp rất là giỏi. Nhưng mà nói tiếng Anh thì cũng một vài người thôi, chứ không phải ai cũng có thể là nói tiếng Anh được giỏi. Thành đi họ là những cái người gọi là từ Pháp. Thành đi từ chỗ đó Pháp thì thua Việt Nam te tua. Có nghĩa là năm 54 là Pháp cũng thua rồi, phải không? Rồi sau đó rồi Pháp phải bỏ chạy rồi giành để lại. Rồi sau này thì những cái người học Pháp thì thua, nắm cái Việt Nam Cộng Hòa thì cũng thua thôi. Thì tại vì sao? Tại vì cái chế độ đó thì thua đúng rồi, không có gì mà phải bàn cãi với quý vị và các bạn. Học kiểu đó, làm việc kiểu đó là thua rồi. Bây giờ tôi còn nói người Pháp có những cái còn tệ nữa, nhưng mà tại vì chương trình này thời gian nó có hạn rồi tôi còn không nói. Các bạn chỉ so cái Việt Nam với cái Bangkok thôi là các bạn thấy nó khác xa nhau. Là tại sao? Cái model là cái gì? Cái mô hình mà xây dựng thành phố Hồ Chí Minh với mô hình mà xây dựng Bangkok thì các bạn thấy người Anh, người Mỹ người ta tính hàng trăm năm về sau, còn người Pháp họ không có tính được, họ dở. Bởi vậy bây giờ các bạn biết không, thành phố Hồ Chí Minh cứ phải vô đường ra, vô đường rồi dẹp lòng vỉa hè. Rồi tại sao người ta không có tính toán được 50 năm về sau, 100 năm về sau nó phải thế nào? Nhưng mà các bạn qua Bangkok không, các bạn thấy thành phố người ta rất là đông dân, nhưng mà cơ sở vật chất người ta đâu cần. Đường phố người ta rất là rộng rãi. Đó, thành đi từ chỗ đó thì nội hai cái, một cái là theo cái model của Pháp là thấy tệ rồi. Các bạn thấy những cái nước mà thường theo Pháp là những cái nước mà có là lạc hậu không? Đó, mà những cái nước theo Anh là những cái nước tiến bộ không? Thì đó các bạn cứ tìm hiểu đi nha. Tôi chỉ cung cấp cho các bạn những cái thông tin đó thôi. Cái tiếp thì tôi đọc tới một cái comment của Tiến Phước Bùi. Nếu muốn đổi thoại, tôi đọc rồi ha. Chế độ nào mời Mỹ và quân chư hầu mang bom nổ? Sao bạn này là cay đắng với tôi nữa đây? Việt Nam ngày nay thiếu gì mà phải ôm đồm các ông. Các ông có cái gì để phát triển đất nước? Bản thân các ông có còn không thành đạt thì muốn các ông mà lấy phân lấy phân về trồng rau, phải không các bạn? Có thể là nếu mà các bạn thiếu thông tin về hậu vệ Việt Nam Cộng Hòa, nếu các bạn cần tìm hiểu thông tin về hậu vệ Việt Nam Cộng Hòa là những cái người thành công á, tôi muốn nói về những cái thành công, chứ đừng có tìm hiểu tôi không có thành công đó, thì tôi sẽ cung cấp cho các bạn, phải không?
những cái người nào, con cái con của ông nào, bà nào học trường gì, tốt nghiệp trường gì, và mỗi năm làm ra được bao nhiêu tiền đó, làm nghề gì và mỗi năm làm ra được bao nhiêu tiền đó, thì tôi sẽ cung cấp. Nếu mà các bạn thiếu thông tin đó, về hậu vệ Việt Nam Cộng Hòa, thì tôi sẽ cung cấp từ cái người mà kiếm tiền cao nhất, cái người có tài năng nhất, tới cái người mà kiếm tiền thấp nhất là tôi ha. Để làm chi? Để các bạn biết về cái hậu vệ Việt Nam Cộng Hòa, để chúng ta sống thương yêu nhau ha. Chứ còn hai cái chế độ Việt Nam Cộng Hòa giờ thì các bạn nói cáo chung thì tôi cũng theo các bạn luôn. Nhưng cái hậu vệ Việt Nam Cộng Hòa thì còn mãi, phải không? Thì cảm ơn các bạn đã trao đổi với chúng tôi, rất là vui. Kế tiếp thì tôi đọc thêm một cái câu của Đặng Văn Thùy Văn, Đặng Văn gì đó. Tiến Phước, Bùi có lên suy nghĩ tiêu cực vậy không bạn? Đấy, Tiến Phước Bùi thì cũng có những cái suy nghĩ ngược lại chút xíu. Thực sự ra thì chúng ta phải có những cái suy nghĩ, cứ suy nghĩ, tại suy nghĩ thì nó đâu có giết cái gì đâu, nó còn làm cho cái cuộc sống của chúng ta tốt đẹp hơn. Chúng ta nên tiếp tục suy nghĩ đi các bạn. Chúng ta là những người trẻ, tôi nghĩ là các bạn là những người trẻ. Mà tôi đọc được một cái câu của Tuy Phước Bùi thì tôi nghĩ các bạn là có thể là người, cũng có thể là người miền đây. Bạn này là Tiên Phước Bùi có lên suy nghĩ tiêu cực. Tôi nghĩ là bạn không phải là sai chính tả như các bạn nói theo cái giọng người miền Bắc. Đó, thì cái chữ nên của người miền Nam mà bạn đọc là lên, hình như giống ông Phùng Xuân Nhạ là người Nam Định thì phải. Đó, Lam Định. Thì tôi nghĩ là các bạn là người miền Bắc. Thì đúng, tôi cần các bạn miền Bắc nên suy nghĩ thêm về vấn đề Việt Nam Cộng Hòa. Các bạn đã biết rồi cái khía cạnh xấu của họ, cái khía cạnh mà bán nước của họ, cái khía cạnh gọi là tiêu cực của họ. Thì bây giờ tôi mong rằng là các bạn nên tìm hiểu. Tôi cũng thông qua chương trình này thì tôi cũng mong mỏi các bạn tìm hiểu về cái khía cạnh tích cực của người Việt Nam Cộng Hòa, phải không? Mình biết được cái xấu của người ta rồi, nhưng mà không lẽ vì cái xấu của mình bỏ đi. Mình nên tìm cái mặt tốt của người ta. Thì bây giờ các bạn đừng thừa hưởng cái mặt tốt của Việt Nam Cộng Hòa đấy. Nhạc bolero là cái mặt tốt của Việt Nam Cộng Hòa mà các bạn đừng thừa hưởng đấy. Thì thôi, thì cũng không có cần cay đắng nhau gì nữa. Cái gì mình chưa hiểu thì mình tìm hiểu thôi. Bây giờ thì thời đại thông tin kỹ thuật số rồi, mạng internet thì nó rất là nhiều. Tôi cũng làm cái nhiệm vụ là cung cấp thông tin các bạn. Các bạn cần tìm hiểu ai về Việt Nam Cộng Hòa, mà những người giỏi giang của Việt Nam Cộng Hòa từ trước 75 tới bây giờ, tôi sẽ cung cấp cho các bạn. Mặc dù tôi cũng có những cái người tôi có thông tin, nhưng mà có những cái người tôi cũng đâu có biết đâu. Nhưng mà nếu mà các bạn hỏi tôi thì tôi sẽ có nhiệm vụ cung cấp thông tin cho các bạn. Nói đến đây thì chúng ta cũng đã mất thời gian với nhau là 1 tiếng 23 phút rồi. Thì chúng ta sẽ nói láp giáp một vài câu chuyện nữa, thì sẽ kết thúc vào 9 giờ 30. Kế tiếp thì việc gì cũng mang bố Mỹ ra hù. Các ông không tự đứng bằng đôi chân của mình à? Hai cái não trạng nô lệ ăn sâu vào tiềm thức không còn sửa được. Của bạn Tiến Phước Bùi. Tôi rất là thông cảm với bạn Tiến Phước Bùi. Tôi nghĩ bạn là người trình độ không cao. Tại vì sao? Bạn không hiểu thế nào là chữ nô lệ, phải không? Rồi bạn không hiểu thế nào là chữ nô lệ, rồi chữ gọi là gì, chữ đô hộ đó, hoặc là chữ gọi là đánh thuê. Có nghĩa là bạn dùng rất là lung tung trong cái câu chữ, phải không? Có thể là bạn là một người mà văn hóa nó không có được cao, thành đi mới hiểu nó lung tung như vậy. Thành đi người Việt Nam Cộng Hòa hoàn toàn không phải là nô lệ, phải không? Cũng như bây giờ thì họ sống bằng tự lập, họ sống bằng đôi chân của họ thôi. Nếu mà họ không sống bằng đôi chân của họ thì họ đâu có sống tới bây giờ, phải không? Thì các bạn thấy không, các bác các chú Việt Nam Cộng Hòa cũng như các bác các chú Cộng sản của các bạn sống cũng tới 80 mấy 90 mới chết không à. Mà nếu mà các bạn mà cay đắng như vậy có thể là chết sớm hơn họ, đồng ý không? Thôi mình cứ nói việc cho vui nhau đi, đừng có chửi hai chế độ. Cái đó là tôi mong rằng các bạn nên, mình đã nhìn cái mặt xấu của người ta rồi, bây giờ mình tiếp tục nhìn cái mặt tốt đi nha các bạn. Chúng tôi nói chuyện với các bạn, chúng tôi cũng đang nhìn về cái mặt tốt của người Cộng sản. Chúng tôi muốn làm chương trình này lên để góp ý với Đảng Cộng sản.
góp ý với người trong nước. Chứ chúng tôi thì các bạn cũng biết rồi, làm những cái chương trình này thì các bạn cũng rất là thích luật sư Hoàng Duy Hùng phải không? Anh ta có những cái chương trình góp ý cho Việt Nam đó, mà các bạn rất là tôn sùng anh ấy phải không? Đó, thành đi tôi muốn đưa dựa qua chương trình này thì tôi nói là ý kiến thì không có đóng khung. Ai người ta có ý kiến gì thì mình nên chấp nhận tư tưởng người ta hoặc là không chấp nhận. Thì cái chương trình tôi có nó nút like đó, các bạn thấy không, có nút like, nút dislike. Thì các bạn không thích thì các bạn có thể là dislike, thế thôi. Vậy thì nó rất là vui đó. Bạn không thích tôi chương trình này thì tôi sẽ làm chương trình khác để làm chi? Để chúng ta càng ngày càng hiểu nhau hơn, phải không? Chứ còn để cay đắng nhau thì tôi thấy cái chuyện đó nó không có đúng. Chúng ta không nên cay đắng nhau mãi. Để làm chi? Để cái tiến trình hòa hợp hòa giải dân tộc theo cái nghị quyết 36 của chính phủ đã đề ra vào năm 2000 bao nhiêu đó thì tôi không có nhớ kỹ, để tôi tìm hiểu cái đó rồi tôi cũng sẽ trình bày với các bạn chính xác hơn. Đó, thì thế là nếu mà các bạn đã chỉ cần nói chuyện mà vui vẻ với chúng tôi thì các bạn đã giúp cho chính phủ các bạn rồi, phải không? Các bạn là những tác nhân mà làm cho cái nghị quyết 36 nó không thành công được. Các bạn cứ vào các bạn chửi bới người Việt Nam Cộng Hòa như thế này thì làm sao chính phủ các bạn lại thành công? Các bạn là những yếu tố để làm cho chính phủ mình được thành công. Mà các bạn lên đây các bạn cứ lôi người Việt Nam Cộng Hòa ra, rồi các bạn chửi nào là chống cộng cực đoan, nào là ba que, rồi nào là ngụy, nào là này kia. Mà các bạn lại muốn giúp cho chính phủ mình thực hiện tốt cái nghị quyết 36. Các bạn làm như vậy thì các bạn đã làm nó hoàn toàn làm mất cái ích lợi của chính phủ mình đưa ra những cái nghị quyết. Chứ thật sự ra thì tôi đừng nói với các bạn, chứ tôi đâu có nói chuyện được với một cái ông bự nào của Việt Nam về vấn đề nghị quyết 36 đâu. Ngon mấy ông gặp tôi, phải không? Đó. Thí dụ như các bạn nếu mà muốn á, để cho cái người Việt Nam mình mà gọi là gần gũi lại nhau dễ đó, thì phải có những cái người phải có những cái tư tưởng tốt, những cái ý nghĩ tốt đó. Chứ các bạn là bây giờ các bạn lên trên Facebook các bạn hoặc là lên YouTube các bạn đưa ra những cái câu comment như vậy là các bạn càng làm cho cái quá trình cái nghị quyết 36 nó càng thêm trắc trở, phải không? Các bạn phải đóng góp đi chứ. Các bạn yêu nước, các bạn là mà không phải là chỉ có mình các bạn yêu nước đó. Các bạn chỉ có cái miệng thôi chứ cái hành động các bạn là quá sai, phải không? Thành đi tôi cũng mong mỏi rằng thông qua chương trình này là các bạn nên làm đúng hơn, nên có lời ăn tiếng nói nó tốt hơn đó, và học hành viết chữ chính tả cho nó đúng hơn, câu cú rồi chung cho nó rõ ràng hơn. Để làm chi? Để tôi đọc các bạn truyền tôi còn nói chuyện được với các bạn, chứ các bạn chỉ viết cho tôi những cái câu văn của các bạn thôi. Nhưng mà tôi đọc văn của các bạn viết bằng tiếng Việt mà tôi còn không hiểu nữa thì các bạn thế nào? Các bạn không truyền được thông tin cho tôi, cái đó cũng đau khổ chứ, phải không? Thành đi tôi mong rằng cái chữ tiếng Việt các bạn phải giỏi. Để làm chi? Để các bạn truyền đạt những cái thông tin cho chúng tôi nó được thông suốt. Rồi trong đó có những cái từ ngữ cho nó phải dùng cho nó đúng. Chứ thời kỳ này mà các bạn nói là nô lệ thì nô lệ là 1000 năm mới nô lệ giặc Tàu. Cái thời đó là đã qua rồi, bây giờ không ai nói là nô lệ hết á. Đó, thành đi các bạn đã dùng từ ngữ quá sai. Tôi nói ngay là vấn đề là do cái học thức của các bạn nó kém quá. Mong rằng chương trình này có những cái góp ý thẳng thắn như thế. Để làm chi? Để chúng ta cùng xích gại gần nhau. Tôi cũng uống được tới 12 chai Heineken lần mà, cũng hy vọng là sẽ nhậu cùng các bạn ở tại Việt Nam. Cảm ơn các bạn đã tham gia chương trình rồi cũng đóng góp với tôi những cái câu ý kiến này ý kiến kia. Nhưng mà suy nghĩ, trao đổi, có thể là mình có thể là gọi là suy luận, rồi có thể là mình cãi cọ nhau. Nhưng chúng ta là người Việt Nam, chúng ta phải thương yêu nhau thôi. Chứ không lẽ các bạn để cho Trung Quốc nó yêu mình, hay là cho Nga nó yêu mình, cho Mỹ nó yêu mình. No, chúng ta người Việt Nam, chúng ta phải thương yêu nhau. Cái đó là cái mong mỏi cuối cùng của chúng tôi. Kế tiếp thì vào lúc 10 giờ thì tôi có chương trình về graphic design. Mong các bạn cũng tham gia cùng chúng tôi ở chương trình của kênh Nước Việt với tôi. Thân chào, chúng ta sẽ gặp nhau vào ngày mai. Có điều kiện trao đổi gì mà tôi chưa nói hết thì các bạn cũng có thể bỏ vào comment cho tôi, bỏ vào những cái comment cho tôi. Cảm ơn các bạn. Chúng ta sẽ là gặp nhau vào chương trình khác. Tạm biệt.